Trong vũ trụ vô tận này, có một hành tinh như trái đất. Trên hành tinh đó, có một đất nước mang tên Joseon. Khi hai người phụ nữ cùng tần số sinh ra cùng ngày cùng giờ, tình cờ lại được phân chia vận mệnh sinh tử cùng ngày cùng giờ, đó chính là lúc câu chuyện bắt đầu. Mọi người dân tụ tập đông đúc theo dõi thông báo mới vừa được ban xuống. Đó chính là lệnh cấm hôn, tức các cặp đôi đang yêu và chuẩn bị đến với hôn nhân sẽ không được kết hôn với nhau. Điều này khiến dư luận nổ ra dữ dội, bàn dân thiên hạ bàn tán xôn xao. Tất cả bách tính chỉ được kết hôn cho đến khi thái tử Lee Hoen tái hôn thì mới được. Ye So Giang, một cô gái xinh đẹp có thông minh là thừa nên đã dụng lệnh cấm này biến nó thành cơ hội khởi nghiệp. Cô quyết định trở thành người đưa tin cho các cặp đôi nam thanh nữ tú đang thầm thương trộm nhớ nhau. Cô cũng tìm ra cách để giúp mọi người có thể tổ chức một hôn lễ bí mật nhất mà không bị triều đình phát hiện. Tuy đã bị bắt vô số lần nhưng ngựa thì quen đường cũ, cô vẫn kiên trì với giáo án khởi nghiệp quỷ ma này của mình. Lệnh cấm này đã diễn ra trong 7 năm. Vào lúc này Lee Hoen đẹp mã kia cũng trở thành vua, mà việc anh ta trở thành vua làm người dân bức bối và khó chịu, vì mãi mà chẳng thành hôn. Một thời gian ở trong nhà giam để ăn năn sám hối thì So Giang cũng đã được thả ra. Wang Yi khuyên So Giang mong cô ổn định cuộc sống với số tiền tiết kiệm mà cô đã lừa đảo được trước đó. Lúc này trong hoàng cung, các thượng quan hoàng gia hy vọng sẽ thay đổi được suy nghĩ của vua Lee Hoen, nên đã trộn thuốc thăng hoa cảm xúc vào trà và đưa một cung nữ có kỹ năng giường chiếu top một server để ngủ với điện hạ. Họ muốn biết liệu nhà vua của mình có phải đã bị bất lực hay là một dân anh chị lúc chị hay không. Mỹ nữ xinh đẹp đến dâng trà cho nhà vua và ngay lập tức anh bị ảnh hưởng sau khi uống cốc trà đó. Cứ thế cô ta cố gắng quyến rũ anh. Tuy nhiên anh nhớ đến người vợ quá cố của mình. Điều đó đã giúp anh thoát khỏi dục vọng từ tách trà kia. Sau đó làm anh vô cùng tức giận với các cận thần của mình và định ra tay trừng phạt họ. Lúc này người bạn lâu năm của anh là cận vệ Sin Won bước ra ngăn cản và giúp anh tỉnh táo trở lại. Lee Hoen biết rằng người dân đã phải chịu đựng rất nhiều vì lệnh cấm hôn trong 7 năm qua. Cả chuyện Sin Won vẫn đang tìm kiếm một người con gái bí ẩn của mình. Lúc này So Giang cùng cha trở lại thủ đô, cô muốn tìm địa điểm để mở một quán trà tĩnh tâm để mọi người có thể tám chuyện và là nơi cô có thể tiếp tục cung cấp các dịch vụ tư vấn tình cảm của mình. Trong khi đang set up lại quán trà, cô tình cờ nghe thấy cận vệ hoàng gia trò chuyện về tin đồn rằng cung điện bị ám bởi hồn ma của thái tử phi. Tuy nhiên Sin Won đã đính chính lại rằng điện hạ chỉ là chưa thể quên được thê tử của mình mà thôi. Ngay cả thái hậu và hoàng gia đều cầu xin nhà vua dỡ bỏ lệnh cấm hôn, bởi vì nó đã bắt đầu ảnh hưởng đến tỷ lệ sinh đẻ của đất nước và những tin đồn không tốt đã bắt đầu lan truyền về nhà vua. Binh bộ thượng thư đối mặt với nhà vua với hy vọng anh dỡ bỏ lệnh cấm hôn để lấy lại được lòng dân. Lee Hoen mệt mỏi với những lời đàm tiếu qua loa linh tinh. Anh tuyên bố rằng chắc chắn sẽ chọn một trung điện mới trong năm nay. Sau buổi chiều anh đi tới cung điện của người vợ đã mất và hồi tưởng về thời gian khi mình còn trẻ. Anh hạnh phúc đi thuyền và chuyện trò với cô gái mình yêu. Cô mong điện hạ không được để lộ bất kỳ điểm yếu nào. Nếu mình có bị sóng gió trong cung cuốn đi thì anh hãy tự chăm sóc lấy bản thân. Anh muốn cô cũng hứa với mình như thế, nhưng mà chẳng nhận được lời hứa nào từ cô cả. Việc này khiến anh cực kỳ buồn bã rời đi. Ngày hôm sau anh chớt lặng khi nhìn thấy thi thể của vợ mình bị treo lên và anh tin rằng cô đã bị sát hại với việc ngụy tạo thành một vụ tự mình xin dừng cuộc chơi. Kể từ đó anh bị ám ảnh bởi những ác mộng. Trong cơn mê, những vị đại thần trong triều cho rằng cái chết của thái tử phi là một phút nông nổi nên nghĩ quẩn. Cô xứng đáng bị điều đó vì không thể thích nghi với cuộc sống trong cung. Điều này khiến anh hoảng hốt tỉnh giấc. Anh vô cùng buồn bã và overthinking. Sin Won nhắc nhở về việc anh phải chọn ra trung điện mới trong năm nay. Khi này So Giang khởi động lại công việc kinh doanh trước đây của mình, nhưng giai đoạn nào cũng sẽ có khó khăn vì những vị khách bảo cô trông rất giống kẻ bịp bợm. May sao Wang Yi đã đến để giải cứu cô khỏi bàn thua trông thấy. Rồi ông tức giận mắng cô một trận vì không muốn cả hai người họ bị bắt như trước đây nữa. Ngay khi đó He Yang, một cô gái thất nghiệp, thích màu hồng và ghét sự giả dối, đến để tìm việc. Họ thuê cô làm nhân viên chính thức và biến quán trà trở thành nơi cho những người phụ nữ xếp hàng chờ đợi xem bói. Quán vô cùng đông khách, điều này làm cho các cận vệ hoàng gia nghi ngờ. Nhà vua nghĩ rằng những người phụ nữ tụ tập để buôn chuyện về anh, nên quyết định tự mình ghé thăm quán trà đó để kiểm chứng. So Giang ngoài quản lý quán trà, cô còn có dịch vụ chỉnh sửa miếng bài cho những phụ nữ trẻ có thể làm dài độ tuổi mình quá 25 tuổi, những người không bị cấm đoán và được phép kết hôn. Lee Hoen rất tức giận khi nghe thấy So Giang nói mình có lẽ bất lực trước mỹ nữ và là người đồng tình. Anh nhanh chóng điều động binh sĩ của mình đuổi bắt bằng được So Giang. Khi đang chạy trốn khỏi quan binh triều đình, cô tình cờ gặp Sin Won. Anh nhận ra rằng cô trông rất giống người phụ nữ bí ẩn mà mình đang tìm kiếm lâu nay. Cô cố gắng ẩn trốn nhưng cuối cùng vẫn bị bắt giữ khi tìm cách thoát thân. Cô thuyết phục Sin Won nhưng vẫn không thành công. Kết quả là phải ở trong ngục cho đến khi nào cảm thấy ăn năn hối lỗi mới thôi. Khi này cô giả vừa bị Nguyệt lão nhập và thu hút được sự chú ý của nhà vua. Nghe thấy cô nói rằng lệnh cấm hôn sẽ kết thúc trong năm nay, Lee Hoen tin rằng cô có khả năng nhập vong. Vì tin tức này chưa được ban bố ra bên ngoài, anh yêu cầu triệu cô vào cung. So Giang nhanh trí phân tích khuôn mặt thiếu ngủ và ánh mắt đầy u sầu của vị vua. Cô cho rằng anh đang phải chịu nỗi đau thất tình và cố gắng khai thác nó. Cô làm nhà vua tin rằng mình thực sự đang bị ám ảnh bởi linh hồn của thái tử phi. Khi bị bắt chứng minh mình có khả năng gọi hồn, cô đành phải giả bị thái tử phi nhập. Trước sự ngơ ngác của tất cả mọi người ở đó, lúc này nhà vua tin rằng người vợ đã mất quay trở lại để nói chuyện với mình. Anh vô cùng đau lòng khi cô nói rằng mình không còn nhiều thời gian và sắp phải rời khỏi thân xác này. Thế nhưng khi cô bị anh nắm tay, điều này làm cô không thể tiếp tục vai diễn được nữa. Cái kết lại là bị tống giam lại vào ngục.
Khi nghe thấy tên của Shin Won, cô nhận ra anh trong một lá thư cô từng gửi trước đây. Điều đó làm anh càng tin tưởng rằng cô thực sự có thể là người phụ nữ bí ẩn mà anh đang tìm kiếm. Lúc này nhà vua tiết lộ với đại thần Kim Seo-rok, người mà anh cực kỳ tin tưởng, lý do tại sao anh vẫn chưa kết hôn. Anh cảm thấy rằng nếu không tìm ra kẻ sát hại Thái tử Phi, thì người vợ tiếp theo cũng sẽ phải chịu số phận tương tự. Mỗi lần nhà vua cố gắng tìm một trung điện mới, ứng cử viên phù hợp nhất, đều bị tìm thấy đã mất ngay chỗ mà Thái tử Phi tự kết liễu đời mình. Anh hoài nghi rằng lệnh cấm hôn đó là một kế hoạch tạo phản. Anh nhớ lại rằng chính binh bộ thượng thư đã ra tay điều khiển vị vua tiền nhiệm. Hắn cũng là người không cho anh tổ chức tang lễ cho vợ mình. Khi này đại thần Seo-rok tin rằng So Giang có khả năng nhìn thấy vong. Ông đề nghị giữ cô làm cung nữ bên cạnh nhà vua cho đến khi linh hồn của Thái tử Phi được rời đi. Lee Hoen đồng ý đề nghị đó. Anh yêu cầu Shin Won bảo vệ So Giang để cô không bị hãm hại bởi kẻ đã xiên vợ mình. Trong lúc lom rom bước, anh nhìn thấy hình bóng của cô và tưởng nhầm cô với người vợ đã mất. Anh bước đến ôm So Giang trước sự ngơ ngác của cô, nghĩ rằng anh có thể đã thực sự phát điên như những gì dân chúng nói. Khi Lee Hoen thoát khỏi cơn miên man, anh bối rối và bảo hai người rời đi. Đêm đó So Giang không thể nào ngủ được vì nhớ đến cái ôm của nhà vua với mình. Shin Won cũng không ngừng suy nghĩ về So Giang, trong khi Lee Hoen tức giận với chính bản thân mình vì không hiểu sao lại ôm cô. Ngày hôm sau, So Giang mệt mỏi trở về và bối rối khi nhớ lại lời nói của Shin Won, rằng từ giờ cô sẽ trở thành cung nữ để còn chuyển lời nhắn của Thái tử Phi đã mất cho điện hạ. Cô chưa biết phải giải quyết như thế nào và liên tục nói xấu nhà vua. Khi này Wang Yi giúp cô nghĩ ra một kế hoạch và cố gắng tiếp cận với Shin Won. Ngày hôm sau, khi chuẩn bị đến cung điện, So Giang nhìn thấy các vệ binh hoàng gia bắt một cặp vợ chồng mới cưới mà chẳng thể làm gì được. Cô cảm thấy áp lực khi phải thuyết phục nhà vua quên đi người vợ yêu dấu và dỡ bỏ lệnh cấm kết hôn. Trên đường đi, cô nhìn thấy Seo Un Jong, một người phụ nữ quyền lực đi ngang qua, khiến cô phải nấp sau Shin Won để tránh mặt. Tuy nhiên Un Jong cũng đã phát hiện ra cô và bước ra khỏi kiệu để tìm kiếm. So Giang cố gắng ẩn trốn, trong khi Shin Won chưa hiểu gì cả. Tuy nhiên vẫn phải đi theo để bảo vệ cho cô. Phu nhân Seo nghĩ mình gặp ảo giác và nhớ lại lúc bà biết trước về lệnh cấm kết hôn. Điều này khiến bà vô cùng lo lắng cho cô con gái Hyun Hee của mình. Cô là người con út trong hai người con gái của gia đình. Bà đã lên kế hoạch xiên người con riêng Hyun Seo của chồng bằng một loại thuốc, giống như những gì bà đã làm với mẹ ruột của cô. Điều này sẽ giúp Hyun Hee được phép kết hôn với vị hôn phu của Hyun Seo trước khi lệnh cấm hôn được ban bố. Hyun Seo, người bị sát hại không ai khác chính là So Giang. Cô đã bị sát thủ của phu nhân Seo chém và rơi xuống vực mất tích. Hôm nay phu nhân Seo đến thăm Thái hậu và lén cho con gái bà vào danh sách những thiếu nữ phù hợp cho kỳ tuyển trung điện sắp tới. Khi này So Giang dự định ở lại trong cung một thời gian, với tư cách là một cung nữ để tránh gặp phải phu nhân Seo. Tuy nhiên cô gặp phải vô số khó khăn, những bộ đồng phục nặng nề khiến cô ngã sấp mặt và hàng ngàn quy tắc động trời động đất mà cô cần phải học. Quản lý phải đổi tên cô thành Jun để che giấu danh tính và dạy cô cách cư xử cho phải phép. So Giang cố gắng hết sức học tập, nhưng đến khi gặp điện hạ, biểu hiện vô tư của cô khiến Lee Hoen vô cùng khó chịu. Cố gắng thoát khỏi những lời mắng mỏ của nhà vua, cô giả vờ nghe thấy lời tâm sự của Thái tử Phi và nói cho điện hạ nghe, khiến anh rất phấn khích. So Giang bảo với nhà vua rằng Thái tử Phi muốn anh nên để cho cô ăn cùng, vì cả ngày hôm nay cô chưa có cái gì bỏ vào bụng cả. Thấy vậy, Lee Hoen đành mời cô ngồi xuống ăn cùng mình. Cả hai ăn uống no nê rồi cùng nhau chào Thái tử Phi trên thiên đường. Cô nghĩ rằng nếu mình có thể làm cho Lee Hoen ăn ngon ngủ yên thì chắc chắn ngài sẽ nghĩ rằng hồn ma đã bị xua đuổi và mình sẽ được rời đi. Kế hoạch hoàn hảo tiếp theo của cô là phải lôi kéo Shin Won về phía mình, để anh không phát hiện ra rằng cô là một kẻ lừa đảo. Cô dụ dỗ anh uống rượu và vui vẻ chơi những trò chơi cùng với mình. Khi bắt đầu có men trong người, họ quyết định trở thành bạn bè với nhau. Cô chia sẻ về những vất vả khi bị gia đình bỏ rơi, khi cố gắng tìm hiểu lý do tại sao cô lại trông giống vị hôn thê bí ẩn của mình. Shin Won tiết lộ rằng anh suýt nữa đã kết hôn với con gái lớn của thượng thư bộ lại Hyun Seo. Anh nhớ lại mình đã cải trang trong đoàn thương nhân để vào nhà vị hôn thê, nhìn thấy Hyun Hee cô đang mắng mỏ và bắt nạt hạ nhân. Lúc này anh thoáng nhìn thấy Hyun Seo, vị hôn thê của mình, và người con gái đó không ai khác chính là So Giang. Cô đang ngồi uống rượu và đọc bức thư tình của Shin Won, mà không biết rằng anh đang ở phía sau và nghe hết những lời tâm sự của cô. Anh cảm động trước lòng tốt của Hyun Seo đối với người hầu gái của và đã yêu cô ngay từ cái nhìn đầu tiên. Đến ngày đón dâu, anh vô cùng háo hức và chờ mong. Thế nhưng khi nhận ra rằng tân nương đã bị đánh tráo, anh vô cùng tức giận, muốn tìm kiếm vị hôn thê thật sự của mình. Ngay khi đó, lễ thành hôn phải dừng lại vì lệnh cấm kết hôn được công bố. Anh nói với So Giang rằng anh trở thành cận vệ để có thể tìm kiếm vị hôn thê mất tích, trong khi cô lo lắng rằng anh sẽ nhận ra cô chính là Hyun Seo. Tuy nhiên anh không thể nhớ rõ khuôn mặt của cô, mà chỉ nhớ được mùi thơm thoang thoảng hương hoa anh đào. So Giang bối rối khuyên anh hãy quên cô ấy đi và đừng trung tình giống như điện hạ nữa. Anh tự hỏi rằng liệu mình có thể quên được người con gái đặc biệt đó. Ngày hôm sau, thượng thư Seo-rok báo cho Lee Hoen biết có một người tự thú rằng chính mình đã hạ sát Thái tử Phi. Lee Hoen quyết tâm bắt hắn ta bằng mọi giá, phải chứng minh được rằng vợ mình đã bị người khác sát hại. Tuy nhiên đêm đó anh không thể ngủ yên và gặp phải ảo giác. Lúc này So Giang du ngủ điện hạ bằng cách bảo anh đi tìm kiếm tiếng của hồn ma. Cô nghĩ rằng điều này sẽ giúp anh vận động gân cốt, khiến cơ thể anh thoải mái và có thể dễ dàng đi vào giấc ngủ. Thế nhưng hiệu quả lại không như cô muốn. Cô cố tình cà khịa Lee Hoen đã không chịu khó vận động bằng cách khen cơ thể rắn chắc của Shin Won. Lee Hoen bị kích thích bởi những lời khiêu khích của cô.
Anh quyết định chiến đấu tay đôi với Shingun để chứng minh cho cô thấy ai mới là người chiến thắng. Tuy nhiên kết quả không như những gì anh nghĩ, đành phải ngậm ngùi cho người khác chiếm spotlight. So Giang cực kỳ vui vẻ khi xem cuộc chiến giữa hai người. Sau đó cô tiếp tục chọc tức điện hạ để bảo anh hãy cố gắng chăm chỉ luyện tập. Lee Hoen cố gắng khoe cơ thể của mình với So Giang, nhưng cô lại trêu anh khiến anh hoảng hốt vô cùng. Trông cô như rất muốn ăn tươi nuốt sống mình. Đêm đó nhà vua vẫn chưa thể nào ngủ được và yêu cầu cô kể cho anh nghe một câu chuyện thú vị, nếu không cô sẽ bị trừng phạt. Cô suy nghĩ và bắt đầu kể những câu chuyện được mọi người vô cùng yêu thích, nào là yêu tinh, khách sạn Luna và lâu đài trên không. Kết thúc của những câu chuyện đó đều là bi kịch và nguyên nhân đều do lệnh cấm hôn mà ra. Anh dần dần chìm sâu vào giấc ngủ. Khi tỉnh giấc anh giật mình nhìn thấy cô trông rất kiệt quệ vì đã thức suốt đêm để canh trực. Anh lâu lắm mới có được một giấc ngủ ngon như thế. Trong khi cô khập khiễng xin cáo lui để quay trở về phòng nghỉ ngơi, binh bộ thượng thư nghi ngờ cô nên đã hỏi thượng cung quân về sự thay đổi nhân sự ở trong cung. May sao bà che giấu được nhưng vẫn cảm thấy lo lắng cho So Giang, sợ cô sẽ bị mất đầu khi bị phát hiện. Bà cằn nhằn cô một lúc thì cô đã thể hiện kỹ năng múa mép của mình. Cô khen bà cực kỳ xinh đẹp khi còn trẻ và có nhiều người theo đuổi. Nghe vậy khiến bà bồi hồi nhớ lại tuổi xuân tươi đẹp, nhưng sau đó bà lại phải vào cung khi vừa mới sinh con, vì bà là bảo mẫu giỏi nhất đất nước. Thượng cung đau buồn khi nhớ đến người con trai. Lúc này So Giang mai mối bà và trưởng quản xe Giang, hai người rõ ràng thích nhau mà chẳng thể đến được với nhau. Khi này Lee Hoen lại nhớ đến người vợ đã khuất. Đêm đó anh trằn trọc không ngủ được vì những tin đồn. Anh bị bất lực hy vọng So Giang gọi hồn của thái tử phi về vì không muốn lừa dối anh. Cô nói với anh rằng từ sau cô sẽ không thể triệu hồi nương nương quá thường xuyên được nữa. Quên rằng nhà vua đang nói chuyện với vợ, cô bắt đầu cảm thấy thương hại cho anh vì anh mãi không thể quên đi cô ấy. So Giang cũng thấy tổn thương khi anh gọi cô là cái bóng của thái tử phi. Cô không biết mình có nên tiếp tục trở thành cái bóng của người anh không thể quên nữa hay không. So Giang xin phép nhà vua cho mình về nhà trong 2 ngày sắp tới. Vẻ mặt thờ ơ của Lee Hoen khi cho phép So Giang rời đi dường như đã làm tổn thương trái tim của cô. Nhưng khi chỉ còn một mình anh buồn bã dõi theo bước chân cô rời đi. Tối đó cô cảm ơn Shingun vì đã đưa cô về rồi nhanh chóng đi vào nhà mà anh chẳng kịp nói lời nào. Cô cảm thấy có lỗi khi anh đối tốt với mình như thế mà lại giấu chuyện mình chính là vị hôn thê đã mất tích của anh. Trong giấc mơ cô gặp phải ác mộng về tên sát thủ của phu nhân Seo đến ám sát mình. Cô hoảng sợ chạy trốn cho đến khi bị dồn vào sát mép vực. Hắn tấn công làm cô rơi xuống dòng tháp bên dưới khiến cô sợ hãi tỉnh dậy. So Giang nhớ đến người mẹ đã mất và nghĩ rằng mình sẽ không bao giờ trở lại ngôi nhà đó nữa. Khi ra bên ngoài để hít thở không khí, cô giật mình khi thấy Shingun vẫn đang đứng bên ngoài để bảo vệ cho cô mà không trở về cung điện. Khi họ nói về nhà vua, cô khen Lee Hoen cực kỳ đáng yêu, trong khi Shingun lo lắng rằng điện hạ có thể bị ảo giác và nghĩ rằng So Giang chính là thái tử phi. Cô bối rối và trở lại phòng. Cô giận mình không nên quá thân thiết với anh nữa, bởi vì điều đó có thể khiến anh phát hiện ra sự thật về quá khứ. Mặt khác, thượng thư Seorok đang bận điều tra kẻ đã tự thú rằng mình đã xiên thái tử phi. Ông bắt gặp thi thể của một cô gái bị treo lên trong khi lên kế hoạch bắt kẻ sát nhân. Ông đề nghị Lee Hoen săn bắn để chứng tỏ mình rất khỏe mạnh, chấm dứt mọi tin đồn vô căn cứ về mình trong dân chúng. Nó có thể khiến kẻ sát nhân hoảng loạn và mắc phải sai lầm. Anh nhớ lại lúc trước khi cố khoe thành tích săn bắn của mình với thái tử phi thì khiến cô hoảng hốt và bị ngất. Kể từ đó anh chưa bao giờ đi săn trở lại. Lee Hoen chấp nhận thực hiện theo kế hoạch và để cho Seorok sắp xếp mọi việc. Trong khi đó Shingun cùng So Giang đi mua sắm. Anh muốn mua cho cô đôi giày vì giày của cô đã rất cũ. Cô nghĩ rằng mình có thể sẽ không ở lại thủ đô lâu nữa khiến anh cảm thấy buồn bã. Anh chọn cho cô đôi giày mới và càng ngày càng thấy có cảm tình với cô. Ở một nơi vắng vẻ, binh bộ thượng thư tự hỏi tại sao Lee Hoen lại đột nhiên đi săn và quyết định đặt bẫy hãm hại anh. Khi này nhà vua lo lắng vì kỹ năng bắn cung của anh quá kém. Chẳng ngờ các cận thần đã mang về một con gà khiến tất cả reo hò tung hô về anh. Thái hậu vui vẻ về sức khỏe của con trai mình, quyết định sắc thuốc bổ để anh sớm có thể sinh con nối dõi. Mặt khác, phu nhân Seo có kế hoạch trở thành một phần của hoàng thất để có một cương vị khác. Bà tạo ra nữ nguyện hội, nơi những bà mẹ phải trả một khoản phí cao để đào tạo các cô con gái của họ trở thành trung điện. Tiếp theo, những người không thuộc hội này sẽ không thể nộp tên ứng tuyển trung điện cho nhà vua. Bằng cách này, phu nhân Seo có toàn quyền kiểm soát những cô gái có triển vọng cho nhà vua, tìm cách cho con gái Hyun Hee của mình vào vị trí số 1 bảng thịnh hành. Lúc này, một người phụ nữ nhận ra rằng bà chính là Un Jong, một kỹ nữ bỏ trốn và giờ đã trở thành vợ lẽ của thượng thư bộ, lại cảm thấy bị xúc phạm. Bà đe dọa rằng bà sẽ trừng phạt những kẻ dám tọc mạch về quá khứ của mình. Khi So Giang chuẩn bị đồ đạc trong cuộc đi săn cùng nhà vua, Shingun lo lắng và dặn cô cẩn thận vì vừa có người bị bắt cóc và tìm thấy xác. Shingun cũng đã điều tra vụ án này mấy năm rồi nhưng vẫn chưa có kết quả. Tối đó nhà vua luyện tập với cái bóng của mình và nhớ đến So Giang. Ngay khi đó cô xuất hiện phía sau khiến anh giật mình khi được Lee Hoen hỏi về thời tiết ngày mai. Cô vừa bảo rằng nó rất đẹp thì ngay lúc đó trời mưa như xối xả. Khi trở về để nghỉ ngơi, họ nghe thấy một âm thanh vang vọng lạ khiến nhà vua sợ hãi. Cô quyết định giải quyết tận gốc vấn đề đó. So Giang tìm thấy một chiếc sáo tre ở một góc khuất và phá vỡ nó, vui vẻ chạy về báo tin cho điện hạ. Chẳng ngờ vô tình vấp ngã vào anh làm cả hai cùng rơi xuống hồ nước. Shingun ngay lập tức vớt cô lên, nhưng khi tỉnh dậy hai người hoảng hốt khi hình như họ đã bỏ quên ai đó. Ngay lúc này thượng quan Seo Yang đã cứu nhà vua lên, người bị sốc vì Shingun đã cứu một cung nữ trước thay vì mình. So Giang cố gắng chăm sóc nhà vua để anh không bị ốm nhưng lúc này anh vẫn đang giận dỗi.
vì cô bị cuốn hút bởi Shin Won hơn là mình, nhưng với tài chém gió của cô, anh thích thú khi cô khen ngợi anh có thân hình vạm vỡ. Tâng bốc anh lên 9 tầng mây, cô xin Lee Hoen bỏ qua chuyện lần này và kể cho anh nghe chuyện hồn ma trinh nữ đã tạo ra tiếng vang đó để ám ảnh anh. Cô với năng lực thần thánh đã đánh đuổi được hồn ma đó đi để lấy câu chuộc tội, cố gắng du nhà vua đi ngủ. Họ cùng nhau nói chuyện khiến anh nhớ về người vợ đã mất. Trong cơn miên man anh bất chợt hôn cô và khi mở mắt ra anh nhận ra rằng mình đã hôn So Giang, khiến anh bị sốc và bối rối. So Giang giả vờ ngủ mở mắt và Lee Hoen yêu cầu Shin Won đưa cô về phòng. Anh nhớ lại lúc khi vớt cô ra khỏi hồ và phải chạm môi để hô hấp nhân tạo cho cô. Trong cung điện nhà vua không tài nào ngủ được. Anh tự hỏi rằng không biết So Giang có nhớ nụ hôn của mình với cô hay không. Trái tim anh đập loạn nhịp trong khi So Giang thao thức trong phòng và nhớ lại nụ hôn đó. Hóa ra chính binh bộ thượng thư là người đã giấu cây sáo tre để gây ám ảnh cho nhà vua. Ông yêu cầu điều tra xem ai là người phá hỏng việc này và tiếp tục kế hoạch đặt bẫy trong buổi đi săn. Trong khi đó, Lee Hoen đã chuẩn bị sẵn sàng và cho phép So Giang nghỉ ngơi vào ngày hôm nay. Lúc này người dân cảm thấy khó chịu với nhà vua khi anh bắt mọi người đứng chờ mình. Bên ngoài hoàng cung khi nhìn thấy long nhan của anh lần đầu tiên sau 7 năm, tất cả cô gái trong buôn làng đều bị vẻ đẹp của anh mê hoặc. Tại cuộc đi săn, Lee Hoen rất ngạc nhiên khi So Giang đã cải trang nam để đến đây. Thì ra cô nhất quyết đòi đi cho bằng được để có thể được tham dự buổi tiệc rượu thịt. Trong khi họ cố gắng đưa So Giang trở về, cô tuyên bố rằng cô sẽ ở lại để bảo vệ nhà vua khỏi những hồn ma ám ảnh anh. Điều này khiến cả nhà vua lẫn Shin Won đều thích thú. Lee Hoen do dự vì mỗi lần định bắn cung thì lại nhớ đến sự thất vọng của thế tử phi đã mất. Nhưng khi này So Giang trêu đùa Lee Hoen và cả ba vui vẻ cùng nhau đi săn xuyên qua khu rừng. Trong khi đó, tay sai của binh bộ thượng thư, đại quan Gun đã bảo hai kẻ ngốc rằng nhà vua cần săn lùng một linh vật xứng đáng để chấm dứt lệnh cấm kết hôn. Biết rằng không có con lợn rừng nào nơi cuộc đi săn đang diễn ra, ông ta xúi họ thả một con vào trong đó. Cả hai hào hứng khi sắp được thành hôn và sẽ không để lộ bí mật này ra. Khi này con lợn rừng gây náo loạn trường bắn và lao thẳng tới chỗ So Giang khiến cô bất tỉnh. Cả Lee Hoen và Shin Won cùng nhau xiên con lợn rừng nhưng họ đều nghĩ rằng mình đã làm điều đó một mình. Tất cả các vị đại thần đều ngạc nhiên và thích thú khi nhà vua đã săn được con lợn rừng to như thế này. Khi này binh bộ thượng thư nhìn thấy nhà vua đang dõi theo So Giang và Shin Won một cách đầy bí ẩn. Tự hỏi cô là ai mà khiến Lee Hoen chú ý đến thế. Tối đó tại bữa tiệc, nhà vua lo lắng không biết So Giang đã có phần ăn hay chưa. Ngay lúc này hai vị quan nói về thái tử phi đã mất và bị Lee Hoen nghe thấy, tưởng rằng mình sẽ bị trách phạt và cầu xin sự tha thứ. Thế nhưng anh lại coi nó như là một lời chúc. Rồi trở về phòng của mình, anh nhìn thấy So Giang bị sốt. Lee Hoen liền muốn gọi thái y đến chữa trị. Tuy nhiên nếu làm như thế thì sẽ khiến cô bị chú ý. Anh đã từng không thể chăm sóc người vợ ốm yếu, nên giờ đây anh quyết định đích thân chăm sóc cho cô. So Giang tỉnh dậy và hỏi lần trước tại sao anh lại hôn cô trong cơn miên man. Cô muốn anh hôn cô thêm một lần nữa. Shin Won buồn bã khi nhìn thấy cảnh đó. Trong khi đó, người của binh bộ thượng thư chặn đường đi của bác sĩ đã điều trị cho So Giang. Hắn muốn biết chuyện gì đã xảy ra bên trong trại của nhà vua. Ở bên trong, Shin Won đi vào cắt ngang nụ hôn nó. Lee Hoen yêu cầu anh chăm sóc cô thay cho mình. Khi trở về hoàng cung, đi đến đâu nhà vua cũng nghe thấy giọng nói của So Giang. Anh nhớ cô đến nỗi không thể nào ngủ được. Thái hậu vui vẻ khi biết được chiến tích cuộc đi săn của con trai và tin rằng phương thuốc của mình đã có tác dụng. Bà mong anh được khỏe mạnh và sớm có thể sinh con nối dõi. Khi đi làm trở lại, cô cảm ơn Shin Won vì đã chăm sóc mình, khiến nhà vua suy nghĩ từ thất vọng thành tuyệt vọng. Cô thế mà đã quên mất nụ hôn của họ. Quay trở lại với những thói quen thường nhật, So Giang thử những mánh khóe mới để giúp anh dễ ngủ hơn. Cô gợi ý cả hai cùng nhau uống rượu và cố tình khiêu khích về tử lượng của anh. Điều này khiến nhà vua cảm thấy kích thích nên anh quyết định tham gia vào cuộc tỉ thí này. Thế nhưng có vẻ như kế hoạch của cô đã phản tác dụng khi tử lượng của anh quá tốt. Vậy nên cô đành phải bịp và rủ anh chơi trò chơi uống rượu nói thật. Tuy nhiên khi anh hỏi cô về mối quan hệ của cô với Shin Won, bầu không khí trở nên nặng nề. Khi So Giang đã không thể trả lời hết câu hỏi này, cuối cùng cô thề rằng sẽ giúp trái tim băng giá của nhà vua tan chảy để lệnh cấm hôn được chấm dứt, vì cô là bà mối giỏi nhất đất nước. Cả hai cùng nhau tiếp tục uống rượu. Trong khi bên ngoài, thượng thư Seo Rok để ý thấy đội trưởng đội cận vệ hoàng gia là người của binh bộ thượng thư. Mặt khác, hai kẻ ngốc đang vất vả tìm đến nhà của họa sĩ Dung, người nổi tiếng với những cuốn truyện tranh khoái lạc. Thế mà giờ đây anh đã bỏ nghề vẽ và học văn chương nho nhã để đi vào con đường tri thức. Họ cố gắng thuyết phục anh sử dụng những cuốn truyện của mình để phản đối lệnh cấm hôn. Đổi lại, họ sẽ giới thiệu cho anh một cô nương xinh đẹp khiến anh vô cùng thích thú. Quay trở lại cung điện, thượng thư Seo Rok báo cho nhà vua về sự phản bội của đội trưởng đội cận vệ hoàng gia. Ông sẽ tiếp tục điều tra xem ai là kẻ cầm đầu. Ông tin rằng hắn ta có liên quan đến các vụ thảm sát ở trong cung và bảo anh chỉ nên tin tưởng Shin Won mà thôi. Khi Shin Won đưa So Giang trở về nhà, cô hỏi anh khi nào thì đàn ông suy nghĩ về tình yêu. Điều này khiến anh thấy bối rối. Anh nhớ đến nụ hôn của mình với cô. Trong khi cô vẫn đau đầu suy nghĩ cách giúp đời nhà vua, thì tại quán trà, họa sĩ Dung rất thất vọng với sự lựa chọn của hai kẻ ngốc dành cho mình. Thế nhưng khi He Yang đưa trà cho anh phải lòng cô ngay từ cái nhìn đầu tiên. Wang Yi nắm bắt được điều đó. Ông đưa ra lời khuyên cách để anh thu hút được sự chú ý của cô. Anh làm theo đúng những gì mà ông căn dặn, nhưng không ngờ rằng chiếc túi của anh rơi xuống và để lộ ra những cuốn truyện tranh ở bên trong. Cô hoang mang khi nhìn thấy chúng và kinh hoàng nghĩ anh là một tên biến thái. Nghe thấy tiếng hét của He Yang, So Giang ra khỏi phòng và đuổi theo anh ta.
Cô yêu cầu Shin Won bắt họa sĩ Dung giúp mình, người cũng bị sốc không kém. Khi biết rằng cô đang theo đuổi những cuốn truyện khoái lạc, cô cho rằng nó dành cho điện hạ và có thể giúp đất nước dỡ bỏ lệnh cấm hôn. Khi biết He Yang thích tiểu thuyết, họa sĩ Dung quyết định làm một tác phẩm mới dành tặng cho cô. Trở lại trong cung điện, cô hối lộ cho người canh gác một cuốn truyện và ngay lập tức được cho vào trong trước sự ngơ ngác của Shin Won. Quản trưởng Se Giang tin rằng những cuốn truyện này sẽ không thể nào chi phối được điện hạ và có ý định tịch thu chúng. Tuy nhiên cô nhất quyết phải thử một lần. Trong đêm đó, Lee Hoen gặp ác mộng về người vợ đã mất khiến anh hoảng hốt tỉnh giấc. Anh vô cùng tức giận với So Giang vì đã cố gắng lay động anh bằng những cuốn truyện này. Cuối cùng cô đành phải đưa hết cho Shin Won, người cảm thấy oan ức khi nghĩ đến việc cô đã đưa chúng cho anh mà chẳng thấy ngại ngùng gì cả. Sau đó còn tò mò mở chúng ra xem. Trong khi đó, trưởng quản Se Giang mang trà nhân sâm đỏ vào cho nhà vua để xoa dịu anh. Tuy nhiên khi uống vào, Lee Hoen cảm thấy hưng phấn và tò mò về những cuốn sách mà So Giang để lại. Mặc dù ban đầu cảm thấy hơi xấu hổ, tuy nhiên sau đó cả Shin Won lẫn Lee Hoen đều bị cuốn hút và nghiền ngẫm chúng cả đêm trong phòng riêng. Cho đến sáng, khi Shin Won đi tập và bắt gặp So Giang, cô nhờ anh dạy kiếm pháp để có thể tự bảo vệ bản thân. Anh nói rằng sẽ luôn bảo vệ cho cô nhưng lại thất vọng khi cô bảo rằng anh không thể bên cạnh cô cả đời được. Cuối cùng anh cũng thừa nhận tình cảm của mình dành cho cô ở trong lòng. Khi này Lee Hoen đi dạo và nghĩ đến nội dung của những cuốn sách hôm qua đã đọc khiến anh bối rối. Trong lúc Shin Won huấn luyện So Giang, anh đang thấy hạnh phúc khi được ở cạnh cô. Đột nhiên cô trêu chọc anh vì đã đọc những cuốn truyện đó, anh phải kéo cô lại gần mình để ngăn cô không nói gì thêm nữa. Nhà vua bên ngoài nhìn thấy và nghĩ rằng họ đang hôn nhau. Tức giận khi thấy cảnh đó, anh bảo thượng cung gọi So Giang đến phòng của mình. Ở nơi nào đó, phu nhân Seo có quan hệ bất chính với binh bộ thượng thư. Bà ta tỏ vẻ coi thường chồng mình, miễn cưỡng đem đến bữa trưa cho người chồng đang hôn mê, người mà chịu cảnh bất lực khi bà đang từ từ đầu độc. Người hầu gái báo rằng cô đã nhìn thấy một cô gái trông giống Hyun Seo vào buổi sáng khi cô đang đuổi theo người họa sĩ. Điều này làm bà nhớ lại cô gái mà mình từng lướt qua trước đây ở trên phố. Lúc này binh bộ thượng thư cũng nhắm vào So Giang. Những vụ án trước đều là do một tay ông gây ra cho các ứng cử viên trung điện sáng giá. Tối đó khi đến gặp nhà vua và bị anh chất vấn về việc sáng nay cô ngây thơ kể hết mọi chuyện, So Giang cho anh biết rằng Shin Won rất nghiêm túc và đáng sợ khi giúp cô luyện kiếm. Tuy nhiên khi Lee Hoen lỡ miệng nói về những cuốn sách mà So Giang bỏ lại, cô biết rằng nhà vua đã đọc chúng và bắt đầu trêu chọc anh. Cô hỏi anh có ý định tuyển trung điện hay chưa và vui vẻ trêu đùa khiến anh phải nắm lấy tay để ngăn cô lại. Lúc đó So Giang hỏi liệu anh có cảm giác khi ở gần nữ nhân hay không. Khi cô định rời đi, anh đã kéo cô trở lại và cảnh báo cô đừng cám dỗ anh thêm nữa, vì anh cũng là nam nhân mà thôi. Trưởng quản Se Giang nhận thấy rằng cả hai người họ đã thích nhau. Ông quyết định tác hợp cho cả hai để nhà vua có thể kết hôn với So Giang. Điều đó sẽ khiến lệnh cấm hôn kết thúc. Khi này phu nhân Seo đến quán trà của So Giang để xác nhận sự tồn tại của Hyun Seo. Tuy nhiên bà ngay lập tức bị phân tâm bởi Wang Yi, người nói rằng bà sẽ là nhạc mẫu tương lai của nhà vua. Ông khéo léo khiến bà tin rằng mình không nên ở bên ngoài thường xuyên, nếu không vận may của bà sẽ bị giảm, đặc biệt là đến những nơi như thế này. Ông lo lắng gửi thư cho Shin Won, bảo So Giang đừng trở về nhà trong tuần này vì rất nguy hiểm. Nhưng kế hoạch của ông đã thất bại khi phu nhân Seo vui vẻ kể cho con gái của mình về những gì đã được nghe. Cô chỉ ra rằng ngay cả Hyun Seo cũng là con gái của bà. Vì vậy để đảm bảo vị trí này dành cho cô, họ cần phải loại bỏ người chị kế này mãi mãi. Trong cung điện, thượng cung Won và trưởng quản Se Giang lên kế hoạch dạy dỗ So Giang và thích thú nghĩ đến viễn cảnh tác hợp của hai người. Khi này họ muốn nhờ Shin Won giúp nhà vua nhận ra tình cảm của mình dành cho So Giang. Lee Hoen đã nghĩ về So Giang nhưng lại không dám thổ lộ tình cảm của mình dành cho cô, khi đã mơ thấy cô bị xiên giống như thái tử phi. Tuy Shin Won cảm thấy mâu thuẫn với tình cảm của mình nhưng anh vẫn cố gắng giúp đỡ nhà vua. Khi cùng Lee Hoen trò chuyện, cả hai đều gián tiếp thú nhận tình cảm của mình dành cho So Giang. Shin Won lo người khác phát hiện ra tình cảm của nhà vua dành cho So Giang khiến cô bị ám hại. Anh trả lời chung chung câu hỏi của trưởng quản Se Giang về việc tác hợp của hai người họ. So Giang được thượng cung Won đối xử vô cùng chu đáo và đưa cô đi dạo cùng nhà vua. Cả hai thích thú kết duyên cho điện hạ với So Giang mà họ vẫn chẳng hay biết gì cả. Lúc này Shin Won nhớ lại ngày mà trưởng quản Se Giang sắp đặt cho nhà vua với So Giang làm anh buồn bã. Trong khi chờ đợi để đưa cô trở về nhà, anh dặn cô phải cẩn thận hơn ở trong cung, vì đây không phải là nơi đơn giản và vô cùng nguy hiểm. Tuy nhiên trong khi đưa So Giang về, họ nhận được thư báo của Wang Yi mà vẫn bị chặn đường bởi những kẻ ám sát do phu nhân Seo phái đến. May sao họ đã thoát khỏi vòng vây và trở lại hoàng cung. Phu nhân Seo cực kỳ tức giận vì không thể xiên chết Hyun Seo. Binh bộ thượng thư xuất hiện và tiết lộ rằng chính ông đã ra lệnh cho họ chỉ dọa So Giang mà thôi. Ông có một âm mưu khác có thể khiến nhà vua phát điên. Không nản lòng, cung nữ vẫn tiếp tục chọn trang phục cho So Giang và chuẩn bị cho đêm tân hôn. Phải nói dối cô để cho cô an lòng. Lee Hoen ngạc nhiên trước cách bày trí trong phòng và không nói nên lời khi nhìn thấy So Giang xuất hiện. Tuy nhiên trước khi cô vào trong, Shin Won đã kéo cô ra bên ngoài trước sự tức giận của nhà vua. Shin Won đưa So Giang rời khỏi cung của nhà vua và kể cho cô biết về đêm tân hôn được sắp đặt này. Khi cô không tin và có ý định rời đi, Shin Won kéo cô vào lòng. Cảnh này đã bị Hoen nhìn thấy, khiến anh rất tức giận. Shin Won nhất quyết không muốn điều này xảy ra với So Giang. Do đó Lee Hoen thách đấu anh rằng nếu anh chiến thắng trong trận tỉ thí tay đôi thì anh có thể mang theo So Giang rời đi. Tuy có chút do dự nhưng khi nhà vua bắt đầu tấn công, anh nhớ đến những gì mà mình từng trải qua với cô. Điều đó giúp anh phản công và chém đứt áo khoác của nhà vua.
Thế nhưng sau đó anh không muốn phản kháng nữa để nhà vua giành chiến thắng. So Giang xông ra ngăn Li Hoen xiên chất Singwon. Cô nói rằng mình sẽ đồng ý hợp cung trong đêm nay. Điều này khiến nhà vua vô cùng tức giận. Ngay khi trở về phòng, anh yêu cầu được ở một mình. So Giang vẫn ở lại và hỏi anh tại sao lại chĩa kiếm vào người Singwon. Liệu anh thật sự không có chút tình cảm với cô sao? Anh phủ nhận điều đó và nói rằng tất cả các nữ nhân trong cung đều là của mình. Cô hỏi rằng trái tim anh đang hướng về đâu, khiến anh do dự và không thể nào trả lời được. Ngày hôm sau, Thượng Cung Gon cùng trưởng quản xe Giang đều cầu xin nhà vua tha thứ cho Singwon. Họ kể cho anh nghe việc So Giang bị truy sát trên đường trở về nhà. Chỉ có Singwon mới là người sẵn sàng mạo hiểm mạng sống của mình để bảo vệ cô. Chỉ còn vài ngày nữa có thể sẽ diễn ra các vụ án hạ sát người vô tội liên tục lặp lại. Ở trong cung, Li Hoen đã xem lại chứng cứ vô số lần nhưng vẫn chẳng tìm ra được thứ gì cả. Trong khi đó, So Giang đối mặt với Singwon và lo lắng hỏi tại sao anh lại hành động như vậy. Anh hỏi rằng liệu cô thực sự không hiểu tình cảm của anh dành cho cô sao? Nhưng So Giang đã làm anh tan nát cõi lòng khi nói rằng cô chỉ coi anh như là một người bạn mà thôi. Cô không muốn cả hai vượt quá giới hạn đó và rời đi. Tối đó, phu nhân Seo bí mật đưa Thái hậu đến trường đào tạo Trung điện tương lai khiến bà cảm thấy vô cùng hứng thú. Hyun Hee lọt vào mắt xanh của bà khi được đưa vào tiếp kiến. Cô tự giới thiệu mình tên là Hyun Seo. Khi này, vài người phụ nữ đi giặt giũ đã nhìn thấy hồn ma của Thái tử phi, khiến họ vô cùng hoảng sợ bỏ chạy. Tại quán trà, một mối tình lãng mạn mới đang nảy nở. Khi cận vệ Chôn Suk quanh quẩn bên cạnh He Yang, anh kể cho cô nghe tin những người phụ nữ ngất xỉu khi nhìn thấy hồn ma. Việc này đang lan truyền khắp nơi. Họa sĩ Dung nhìn thấy họ và cực kỳ ghen tị. Tuy nhiên anh mang đến cho cô những cuốn tiểu thuyết ngôn lù do chính tay anh viết và dần lấy được cảm tình của cô. Jun Suk trả lại những cuốn sách đó và tuyên bố He Yang là cô gái của mình, khiến họ cãi vã. Khi này, Li Hoen gọi Singwon đến và hỏi chuyện những tên sát thủ nhắm vào So Giang. Anh nhờ Singwon tiếp tục bảo vệ cho So Giang như một người bạn và không muốn họ có bất kỳ tư tâm nào cả. Singwon nhắc nhà vua về Thái tử phi và hỏi rằng liệu anh đã quên mục đích thực sự để So Giang vào cung hay sao. Li Hoen cảm thấy có lỗi và mơ thấy người vợ đã mất của mình, nói rằng trái tim của anh đã không còn có cô nữa. Cô mong anh sớm quên mình đi. Anh hy vọng cô có thể nói cho mình biết ai là kẻ đã sát hại cô. Ngay khi đó, anh đột nhiên tỉnh dậy và nhìn thấy So Giang đang ngồi bên cạnh mình. Người có vẻ khó chịu khi biết anh lại mơ về Thái tử phi. Anh yêu cầu cô có thể cho thê tử nhập hồn ngay bây giờ được không, khiến cô cực kỳ thất vọng. Cô vỡ òa cảm xúc tưởng tượng sẽ hỏi anh về mối quan hệ của họ và nói rằng cô chỉ là một kẻ lừa đảo mà thôi. Tuy nhiên trên thực tế cô đã tuân theo yêu cầu của anh. Lúc này cô bị mắc kẹt khi Li Hoen hỏi cô ai là kẻ sát hại người. Nhưng cuối cùng cô phạm sai lầm khi với tư cách là Thái tử phi, cô bảo rằng mình chưa bao giờ yêu anh cả, chỉ có lòng trung thành, khiến anh cực kỳ buồn bã. Ngày hôm sau, anh như người mất hồn và bàng hoàng khi tin rằng thê tử chưa bao giờ yêu mình. Điều này khiến So Giang áy náy. Cô cố gắng sửa chữa mọi chuyện bằng cách yêu cầu anh nhớ lại những lần Thái tử phi thể hiện tình cảm. Tuy nhiên tất cả những gì anh có thể nhớ là lần Thái tử phi nói về lòng trung thành của mình, khiến tâm trạng của anh trở nên ngày càng tồi tệ. Anh gọi cha của Thái tử phi, Lệnh Giám An. Ông vô cùng buồn bã vì cái chết của con gái mình. Tuy nhiên ông cũng không thể phân biệt được sự khác biệt giữa tình yêu và lòng trung thành. Vậy nên So Giang đề nghị Li Hoen hỏi người hầu gái riêng của An. Cô bắt nhà vua và Singwon ăn mặc như thường dân để đến gặp người hầu gái. Trên đường đi, Li Hoen ghen tị khi So Giang cưỡi chung ngựa với Singwon. Tuy nhiên người đó cũng chẳng giúp được gì, chỉ chia sẻ rằng Thái tử phi không muốn vào cung vì không thể vui chơi thỏa thích được nữa. Thê tử còn nói xấu Li Hoen vì anh chẳng cho cô về nhà dù chỉ một lần. Bà cũng cho biết rằng tin đồn nhà vua bị đồn là tím lịm tìm Sim xuất hiện vì anh thường xuyên luyện kiếm với Singwon vào ban đêm. Điều này khiến cả Li Hoen lẫn Singwon đều cảm thấy bối rối. Nhưng đến cuối cùng mọi câu trả lời đều liên quan đến lòng trung thành của An, và tất cả đều không có chỗ cho tình cảm. Bà cũng không biết được chuyện gì đã xảy ra vào đêm Thái tử phi bị sát hại, chỉ mong nhà vua sớm có cung điện mới. Tuy nhiên Singwon bắt quả tang So Giang đang trả tiền cho hai người phụ nữ đó và nhận ra rằng những gì họ nói đều là bịa đặt. Cô cố gắng làm rõ rằng tất cả những điều này là để nhà vua quên đi người vợ đã mất và dỡ bỏ lệnh cấm hôn. So Giang mong anh bao che cho mình và đừng nói chuyện này với nhà vua, khiến anh vô cùng thích thú. Nhưng đổi lại anh yêu cầu cô phải hứa với mình rằng cô sẽ không phải lòng nhà vua. Tại quán trà, He Yang bỗng dưng la hét khiến Chun Suk và họa sĩ Dung lo lắng. Cô nói cho mọi người nghe tin đồn về hồn ma của Thái tử phi đã sống lại ở kinh thành, khiến tất cả đều thấy sợ hãi. Lúc này Wang Yi xuất hiện bảo cô đừng nói những điều vô nghĩa nữa, vì điều này có thể làm hỏng phi vụ lừa đảo của So Giang. Singwon đến gặp Wang Yi và hỏi làm thế nào ông biết về những kẻ ám sát, nhưng ông chỉ bảo rằng tháng này So Giang có vận xui. Thêm vào đó, ông gián tiếp cảnh báo anh chuẩn bị sẵn sàng cho cuộc tấn công tiếp theo. Khi ra về, Jun Suk cùng Singwon trở lại hoàng cung và kể cho anh nghe về tin đồn gần đây. Đêm đó, Li Hoen say xỉn vì đau buồn về chuyện Thái tử phi không yêu mình. Đang nhớ về cô con gái đã mất, bỗng nhiên hồn ma của Thái tử phi về thăm cha cô. Người rất xúc động khi nhìn thấy thê tử, nhưng lúc ông chạy đến gần thì cô lại đột ngột biến mất. Ngày hôm sau, So Giang và Singwon nghi ngờ rằng những tin đồn gần đây là một âm mưu của ai đó để cố gắng làm cho đất nước hỗn loạn. Lúc này He Yang hoảng hốt đến và kể cho mọi người nghe chuyện hồn ma ở nhà đại giám An. So Giang quyết rằng phải điều tra ra việc này. Cả hai đóng giả thành một cặp đôi cần may lễ phục cưới và đến gặp người thợ may hoàng gia. Ông đã rất lâu không được may đại lễ phục, chỉ còn một bộ lễ phục hoàng gia duy nhất tại nhà của lệnh giám An. Ông được vua ban để xoa dịu ông nỗi đau mất con.
Ông hỏi liệu họ có trở lại sau lệnh cấm kết hôn hay không. Shin Won có vẻ tràn đầy hy vọng, điều này khiến So Giang không khỏi lo lắng. Sau đó họ đến gặp lệnh giám an, người rơi nước mắt và kiên quyết đã nhìn thấy con gái mình. Họ yêu cầu được xem đồ đạc của cô và thấy rằng chiếc váy cưới hoàng gia vẫn còn được giữ nguyên vẹn. Cùng lúc đó, đội trưởng đội cận vệ hoàng gia thông báo cho binh bộ thượng thư rằng lần này nhà vua đã quyết tâm bắt được kẻ hạ sát người. Họ thảo luận về việc xiên So Giang giống như cách mà họ đã làm với Thái tử Phi, để điện hạ không bao giờ có thể vực dậy lại được nữa. Ngồi một mình trong phòng, nhà vua nghe thấy âm thanh kỳ lạ và đi đến nơi phát ra tiếng động đó. Shin Won cùng So Giang cũng nghe thấy và chạy đến chỗ Li Hoen. Khi này nhà vua lẫn mọi người đều nhìn thấy Thái tử Phi, nhưng ngay sau đó cô đã biến mất xuống dưới hồ. Điều này khiến Li Hoen hoảng loạn và cố gắng lặn xuống nước, nhưng So Giang đã ngăn cản và cầu xin anh hãy dừng lại. Cô nói với anh rằng người đó không phải là Thái tử Phi và họ đã tìm ra chứng cứ. Cô đưa thợ may hoàng gia đến gặp điện hạ, người xác nhận rằng chiếc lễ phục hoàng gia mà Li Hoen đã ban cho lệnh giám an không phải là đồ thật. Có ai đó đã tráo đổi bộ lễ phục thật và bày ra âm mưu này để làm rối loạn tâm trí của nhà vua. So Giang lo rằng mình sẽ không thể nào giúp. Anh có thể quên đi người vợ đã mất, nhưng cô vẫn cố gắng giải mã toàn bộ bí ẩn của những điều kỳ lạ đã xảy ra. Cô yêu cầu Shin Won xuống dưới hồ để xem có thứ gì đã rơi xuống đó. Anh không đồng ý, cô đã hù dọa làm anh rơi xuống nước. Lúc này anh miễn cưỡng lặn xuống đáy hồ và vớt lên được một chiếc gương vàng. Họ nhận ra rằng những gì mọi người nhìn thấy đều là hình ảnh phản chiếu của một người phụ nữ đóng giả làm Thái tử Phi. So Giang bảo Thượng Cung Won đi điều tra toàn bộ cung nữ để có thể bắt được kẻ giả dạng. Cô cũng tình nguyện đi giúp đỡ. Tuy nhiên Shin Won đã ngăn lại khi nhớ lại lời cảnh báo của Wang Yi về một cuộc tấn công khác nhắm vào cô. Khi này Thái hậu ngạc nhiên khi biết chuyện ai đó đã giả làm Thái tử Phi để đánh lừa mọi người. Họ đang lục soát tất cả các cung nữ trong cung để tìm ra thủ phạm. Tuy nhiên thông tin này được nói trước mặt phu nhân Seo, người gợi ý rằng nếu cung điện có một hoàng hậu thật sự thì mọi chuyện sẽ được giải quyết. Khi rời đi, binh bộ thượng thư được bà thông báo về kế hoạch của nhà vua và quyết định phá hoại nó. Trong lúc Thượng Cung Won và trưởng quản xe Giang tập hợp và kiểm tra các cung nữ, đội trưởng đội cận vệ hoàng gia đi đến và đòi được tiếp quản mọi việc. Họ tuyên bố rằng sẽ điều tra kỹ lưỡng để tìm ra cung nữ bí ẩn đó. Lúc này Jun Suk đến báo cho Shin Won biết chuyện và bên trên đang gọi anh đến gấp. Sau khi anh rời đi, các vệ binh hoàng gia đã xông vào và bắt giữ So Giang. Cả Shin Won, trưởng quản xe Giang và Thượng Cung Won đều cố gắng giúp cô được thả ra. Đội trưởng đội cận vệ hoàng gia tiết lộ rằng tên thật của cô không phải là So Giang và đe dọa đưa tất cả đi thẩm vấn. Shin Won hỏi tên thật của cô là gì và hứa sẽ thử mọi cách giúp cô ra khỏi đây. Bỗng nghe thấy tiếng trống của buổi diễu binh. So Giang nghi ngờ rằng liệu người đó có thể ở trong quân đội hay không và bảo anh kiểm tra họ. Shin Won từ chối vì mình không có đủ quyền hạn để làm điều đó. Nhưng lần này anh quyết định nhờ nhà vua ra mặt giúp đỡ. Tại buổi lễ, binh bộ thượng thư cố gắng ngăn cản nhà vua đi khích lệ từng người lính. Anh vẫn quyết định làm điều đó. Lúc này Li Hoen nhìn thấy một người lính giống hệt như Thái tử Phi. Anh không tỏ ra ngạc nhiên và hỏi người phụ nữ đó rằng ai là người đưa cô đến đây. Binh bộ thượng thư đề nghị tự mình sẽ thẩm vấn, nhưng ngay khi đó nhà vua giao cô cho đội cẩm y vệ của Shin Won. Lúc này Jun Suk chạy đến và nói với họ rằng So Giang đã biến mất, khiến cả hai hoảng hốt. Anh yêu cầu binh lính canh chừng cẩn thận cung nữ đó, trong khi So Giang bị tra tấn ở một căn hầm bí mật. Tên đội trưởng đội cận vệ hoàng gia hỏi cô rằng ai là người đưa cô vào đây. Li Hoen đột nhiên xuất hiện, anh nói rằng chính mình là người đã cho phép cô vào trong cung và để cô ở bên cạnh mình. Anh không quan tâm cô thật sự là ai và trừng phạt đội trưởng Kim. Ngay khi đó So Giang ngất đi trong vòng tay của anh, khiến Shin Won không khỏi buồn bã khi nhìn thấy cảnh này. Khi tỉnh dậy, Li Hoen xin lỗi vì những chuyện đã xảy ra với cô và quyết định xóa sạch ký ức về Thái tử Phi. So Giang ngồi dậy và nói rằng công việc của cô đã hoàn thành nên cô không còn có lý do gì để ở lại đây nữa. Tuy nhiên lúc này nhà vua mong cô ở lại bên cạnh mình và ôm cô vào lòng. Anh cảm ơn vì cô đã sống sót. Bỗng Thượng Cung Won và trưởng quản xe Giang hoảng hốt báo tin rằng người phụ nữ trông giống như Thái tử Phi đã mất mạng. Y hệt với những vụ án trước đây, thượng thư hỏi Li Hoen rằng liệu đó có phải là lời cảnh báo dành cho So Giang hay không. Khi So Giang đến gặp nhà vua thì Shin Won đã ngăn cô lại để cảm ơn vì cô đã sống sót. Cô tò mò tại sao mọi người đều nói mình may mắn còn sống thế. Cuối cùng Shin Won cũng cho cô biết rằng 7 người phụ nữ đã chết theo cách tương tự trong quá khứ vì đã gần gũi với điện hạ. Anh yêu cầu cô hãy rời khỏi cung điện. So Giang nhắc anh nhớ đến những kẻ ám sát cô vẫn ở bên ngoài. Anh hứa sẽ rời đi để bảo vệ cô nhưng đã bị cô từ chối và nói rằng cô cần phải ở bên cạnh điện hạ. Cô đến gặp và chăm sóc Li Hoen, anh muốn cô ở lại với mình đêm nay và được cô đồng ý. Rời đi vào buổi sáng, cô cảm thấy tội lỗi khi nhìn thấy Shin Won đã đứng đợi mình cả đêm. Cô nói với anh rằng họ cần phải bảo vệ điện hạ. Tuy nhiên anh nói rằng giờ đây anh chỉ muốn quan tâm cô mà thôi. Tại nhà tù, binh bộ thượng thư đến và xiên đội trưởng đội cận vệ hoàng gia với tên sát thủ của mình để bịt đầu mối. Bên Shin Won lẫn nhà vua đều bận rộn tìm kiếm kẻ sát nhân. Nhìn thấy con dao trên người đội trưởng Kim, anh cáo buộc binh bộ thượng thư phải chịu trách nhiệm về kẻ đã giả mạo Thái tử Phi và cái chết của đội trưởng đội cận vệ hoàng gia. Tuy nhiên anh vẫn chưa có đầy đủ bằng chứng. Khi Li Hoen xuất hiện, ông chế giễu anh quá yếu đuối vì đã để tâm đến từng mạng sống của từng người dân thường và rời đi. Shin Won phát hiện ra kỹ nữ cho gian người đã bị bắt cóc vào 15 ngày trước và điều tra về cô. Họ tìm thấy một viên ngọc trong nhà kho và chiếc váy cưới hoàng gia thực sự được giấu trong giếng. Khi này họ tập trung lại toàn bộ bằng chứng. Tình cờ hạt ngọc đánh rơi lại từ chính chiếc khuyên tai mà phu nhân Seo đã tìm thấy và đưa nó cho gian.
Hóa ra bà cũng là người đã lấy trộm chiếc váy cưới và mặc nó cho cô, người trông rất giống thái tử phi quá cố. Phu nhân Seo tức giận vì binh bộ thượng thư cho đã xiên cho Gian thay vì So Giang. Bà không hiểu lý do tại sao ông lại làm như thế. Ông ta yêu cầu bà lần này trực tiếp ra mặt nếu muốn đảm bảo rằng So Giang không thay thế Huyên Hy làm hoàng hậu. Tại quán trà He Yang sợ hãi báo tin cho mọi người biết rằng càng ngày càng có nhiều người phụ nữ trẻ bị bắt cóc. Wang Y bảo cô cũng nhanh chóng về sớm. Họa sĩ Dung vẫn chờ đợi bên ngoài để đưa cô về nhà. Ngay khi cô mở lời bảo anh cùng đi, đột nhiên hai kẻ bịt mặt xuất hiện và bắt cóc cô ngay trước mắt anh. Bắt gặp Shin Won cùng So Giang, anh báo tin này cho họ cùng nhau đuổi theo để cứu He Yang và bảo cô vào trong nhà trước. Thế nhưng ngay khi họ rời đi, chính những tên đó đã bắt cóc So Giang. Shin Won nhanh chóng nhận ra đôi giày mà mình đã mua cho cô và chiến đấu với chúng. Shin Won và họa sĩ Dung bị bao vây và bất lực nhìn So Giang bị chúng đưa đi. Đúng lúc này Lee Hoen xuất hiện và giải cứu họ. Sau đó anh nhận được tin báo rằng So Giang đã bị đưa đến núi Quan San. Họ tới nơi và giải cứu những cô gái ở đó nhưng So Giang đã mất tích. Một trong những cô gái nói với Shin Won rằng So Giang liên tục la hét và mặc cả giá bán của mình với những tên buôn bán nô lệ. Trong khi He Yang khóc thút thít khi bị bắt đi, Jun Suk tìm thấy viên đá mà chính tay mình đã tặng cho He Yang. Cô đã thả lại để đánh dấu cho mọi người đến nơi mình bị giải đến. Hóa ra những người phụ nữ đang bị bán làm vợ cho những người đàn ông trong phố. He Yang được đưa đến nhà của Uy Jun, anh cắt búi tóc của cô vì thích những tân nương tóc ngắn khiến cô cực kỳ sợ hãi. Trong khi tìm kiếm, họa sĩ Dung và Chon Suk tình cờ gặp Uy Jun. Anh cho phép họ lục soát ngôi nhà của mình. Họa sĩ Dung tìm thấy một viên đá khác ở đó. Thấy He Yang đang bị trói đằng sau những bao tải ngũ cốc, nhưng lúc này Uy Jun đã khóa cửa và đe dọa họ vì dám làm hỏng chuyện tốt của mình. Ngay khi chuẩn bị xiên cả ba người thì nhà vua cùng Shin Won đã xuất hiện và giải cứu họ. He Yang bị thu hút trước vẻ đẹp trai của người đã cứu mình. Trong khi đó, So Giang được đưa đến chỗ binh bộ thượng thư và phu nhân Seo. Bà muốn loại bỏ cô ngay lập tức, tuy nhiên ông đã ngăn lại vì muốn cái chết của cô thật bi thảm để nhà vua sẽ thoái vị. Sau những cú sốc liên hoàn, bà khăng khăng phải xiên So Giang cho bằng được. Binh bộ thượng thư cử sát thủ ra tay và ném xác cô vào phòng nhà vua. Phu nhân Seo cũng tiết lộ rằng chính bà là chủ mưu ra lệnh bắt cóc những cô gái. Lần này bà muốn ông bắt cóc một cô gái trong gia đình quý tộc để loại cô ra khỏi buổi tuyển chọn trung điện sắp tới. Bên này Hoen điều tra Uy Jun và nghi ngờ rằng người của hình bộ đã để chúng nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật. Tìm thấy căn cứ bí mật của binh bộ thượng thư, thế nhưng do và phu nhân Seo đã được Uy Jun cảnh báo và trốn thoát. Trước khi rời đi, bà ra lệnh xiên chết So Giang như đúng kế hoạch. Lúc này Uy Jun và tay chân của mình bị chặn lại bởi một đám sơn tặc. Cầm đầu là một thanh niên trẻ tuổi. Một cuộc chiến nổ ra, So Giang đang giả vờ bất tỉnh lại bị bắt đi. Khi biết tin, nhà vua và Shin Won vội vàng chạy lên núi. Họ hy vọng cô không bị làm sao. Lúc này binh bộ thượng thư tức điên khi để mất So Giang. Hắn ra lệnh bằng mọi giá phải đưa xác của cô về đây. Quân đội lục soát cả ngọn núi. Trong khi So Giang đã tỉnh dậy giữa đám cướp và gặp thủ lĩnh của chúng, anh đưa cô đi dạo và giới thiệu mình tên là Ban Jantan. Người của anh đã giải cứu những nữ nhân bị bắt cóc và xây dựng ngôi làng này, nơi cho phép các cặp tình nhân bỏ trốn đến đây sinh sống và kết hôn. Tuy nhiên anh không cho phép So Giang rời đi cho đến khi có thể tin tưởng cô không nói với cung điện về ngôi làng. So Giang cố gắng thuyết phục dân làng rằng mình là người đáng tin cậy bằng cách xem tử vi cho các cặp đôi có mặt. Ở đó dân làng vui vẻ cười đùa, những trò hề giúp cô dễ dàng hòa nhập với nơi này. Shin Won cũng đã ở bên ngoài trại cướp và tiến hành đột nhập vào trong. Người của nhà vua tìm thấy cô và nghĩ rằng So Giang đang bị dân làng đe dọa. Shin Won cố gắng ngăn Lee Hoen lại nhưng anh lập tức xông vào một mình, nên Shin Won phải miễn cưỡng đi theo. Điều này làm So Giang bối rối và bảo họ rời đi. Sau đó Lee Hoen cùng Shin Won đã bị trói lại vì quân số ít hơn. Tại cung điện, binh bộ thượng thư đụng độ với trưởng quản xe Giang và thượng cung Won. Người nói dối rằng nhà vua bị nhiễm phong hàn và không thể thượng triều, nhưng do nghi ngờ rằng điện hạ đã ra ngoài để tìm kiếm So Giang nên vẫn đi vào trong điện. Thượng cung Won đành phải mặc trang phục nhà vua cho trưởng quản xe Giang và bắt ông giả dạng để đánh lừa binh bộ thượng thư. Thái y bối rối khi thấy biểu hiện lạ của nhà vua, nhưng binh bộ thượng thư xác nhận những nghi ngờ của mình rằng Lee Hoen đã không còn ở trong cung điện. Ông lên kế hoạch với đại quan Won, tận dụng cơ hội này để đưa một vị hoàng thất khác mà họ có thể kiểm soát lên ngai vàng. Ông ra lệnh xiên Lee Hoen khi anh đang đi tìm kiếm So Giang và đổ toàn bộ tội lỗi cho lũ cướp. Trong khi đó, thủ lĩnh Jantan rất tức giận với So Giang. Cô ấy nói rằng mình đã bị nhập hồn. Để thoát khỏi tình huống này, giả làm em gái đã chết của Jantan là Danh Hy. Cô khiến anh nhà vua và Shin Won đều tin rằng cô đã bị nhập. Người thủ lĩnh cực kỳ xúc động khi được gặp em út của mình và nghe lời cô đừng làm hại họ vì họ đều là người tốt cả. Anh nói với nhà vua về mục đích của ngôi làng. Người quan sát thấy So Giang vui vẻ chơi đùa với những đứa trẻ. Những người phụ nữ bị bắt cóc chăm sóc lẫn nhau. Hôn lễ mới của một cặp đôi được cử hành tại đây. Lúc này những tên cướp muốn So Giang xem tử vi cho mình để xem khi nào họ mới có người yêu. Cô tuyên bố rằng nhà vua chính là một thái giám. Anh sẽ tổ chức một buổi xem mắt cho họ và các cung nữ độc thân xuất cung. Trong khi đang đùa giỡn, những người lính hoàng gia đã bao vây ngôi làng. Thủ lĩnh đám cướp không muốn họ tiếp tục phạm pháp nữa. Trước khi một cuộc chiến có thể xảy ra, nhà vua thông báo sự hiện diện của mình và ngăn binh lính lại. Tuy nhiên Sang Du cùng với những tên sát thủ xuất hiện và tấn công mọi người trong làng. Tại cung điện, đại quan Go lan truyền tin đồn rằng nhà vua đã biến mất mà không có dấu vết. Nghe thấy vậy, binh bộ thượng thư nói với quan lại trong triều rằng họ nên chọn ra người kế vị trước, cho tình huống xấu nhất để giải quyết vấn đề đại sự quốc gia.
Nhưng trước khi ông có thể đi xa hơn trong kế hoạch của mình, nhà vua đã xuất hiện và chế nhạo ông ta rằng liệu ông không thể chờ được đến lúc mình chết hay sao? Lũ cướp hợp lực cùng với binh lính đã dễ dàng trấn áp những kẻ ám sát, nhưng vẫn để Sang Du trốn thoát. Gian xin lỗi vì sự thua lỗ của mình và yêu cầu chỉ mình anh bị bắt. Những người dân làng còn lại đều vô tội. Nhà vua tuyên bố rằng anh sẽ rút lệnh cấm kết hôn trong năm nay và ngôi làng sẽ bình yên vô sự. Giang cảm ơn Gian vì mọi thứ và họ cùng nhau rời đi. Li Hoen phát hiện ra rằng rất nhiều đơn kiện liên quan đến vụ bắt cóc không bao giờ được đến tay mình vì đã bị bộ phận của binh bộ thượng thư bỏ qua. Anh quyết định điều tra vụ án này và giao nó cho cấm phủ của Sin Won quản lý, hòng để đưa bọn tội phạm ra ánh sáng. Sin Won thu lại toàn bộ tài liệu nơi do làm việc và đuổi việc tất cả cấp dưới của ông ta. Nhà vua xem qua các văn kiện bị tịch thu, nhưng tâm trí của anh chỉ hướng về dân làng. Anh sẽ tổ chức buổi xem mắt nhóm cho họ với các cung nữ, đồng thời dỡ bỏ lệnh cấm hôn để dân chúng có thể thành ra lập thất đại qua. Seorok hỏi tại sao điện hạ lại nổi giận khi nghe tin Giang bị bắt cóc, liệu có phải anh đã thích cô rồi hay không? Điều này làm Li Hoen bối rối và gạt nó sang một bên. Trong khi đó, Thượng cung Won cũng nói với cô về việc nhà vua bị ốm, nhưng anh vẫn ngay lập tức chạy đến cứu cô. Sau đó cô bị Sin Won chặn lại, anh hỏi rằng cô đã giả vờ bị em gái của Gian nhập phải không? Thì ra Giang đã xem cuốn nhật ký của thủ lĩnh đám cướp, trong đó anh viết về em gái mình. Sin Won cũng nhìn thấy cuốn nhật ký này. Sau khi họ đánh bại người của Sang Du, anh muốn Giang từ giờ đừng nói dối nữa khiến cô khó xử và bỏ đi. Lúc này Li Hoen hỏi Seorok về cảm giác thích ai đó. Khi ông mô tả về tình yêu, anh không ngừng nghĩ đến Giang. Tuy nhiên anh cố gắng biện hộ rằng cô ở trong tâm trí mình chỉ là do tính cách vụng về và vô cùng ồn ào của cô. Thái hậu gọi nhà vua nhưng anh đã không đến. Vậy nên bà gặp Giang và hỏi liệu cô có phải là nguyên nhân khiến nhà vua xuất cung hay không. Cô sau đó đến gặp khi anh đang tắm làm anh bị sửng sốt và e thẹn đồ đó. Cô cảm ơn vì những gì mà anh đã làm. Thay vào đó anh cũng cảm ơn cô vì đã cho anh thấy thế giới bên ngoài cung điện như thế nào. Mình đã học được rất nhiều thứ ở đó. Họ đột nhiên cảm thấy khó xử nhưng nhà vua không muốn cô rời đi. Anh nhớ đến những lời của Seorok về mọi thứ Giang làm đều khiến tim anh loạn nhịp, và anh nhận ra rằng đó là sự thật. Cô giúp anh gỡ cánh hoa hồng dính trên mặt làm anh xao xuyến và kéo cô xuống nước. Cô ngượng ngùng và điều gì đến cũng phải đến. Li Hoen hôn Giang, tuy nhiên cô ngại ngùng, ngăn cản và không muốn chỉ vì dục vọng của nhà vua mà làm điều đó. Khi được hỏi rằng anh có thật lòng với cô hay không, điều này khiến anh bối rối. Giang bỏ đi vì nghĩ rằng anh đã không chân thành với tình cảm của mình. Cô nghĩ lại lúc mình sửng sốt khi Thái hậu muốn gặp và không dám chống lại lệnh triệu tập nên phải đến gặp bà. Thái hậu hỏi nguyên nhân hoàng thượng xuất cung có phải là vì cô hay không, và coi cô là chướng ngại vật trong việc tuyển chọn trung điện sắp tới, nhưng bà cũng cho cô cơ hội trở thành đồng minh. Giang băn khoăn về vị trí hiện tại của mình và nghĩ xem nên lựa chọn như thế nào. Sin Won bỗng nhiên xuất hiện và gián tiếp thú nhận tình cảm của mình dành cho cô. Trong khi đó, tại quán trà He Yang mơ mộng về nhà vua vì đã thích anh ngay từ cái nhìn đầu tiên khi anh đến giải cứu mình. Ngắm nhìn cô từ bên ngoài, họa sĩ Dung cùng Chun Suk ủ rũ khi biết được suy nghĩ đó. Lúc này Wang Yi đến nói với cô rằng hãy nên trân trọng và đối xử tốt với Jun Suk. Ngày hôm sau vừa chiêu bài mua chiếc nhẫn đắt tiền, Sin Won thuyết phục được người bán hàng cho mình biết ai là người đã mua chiếc bông tai đã được dùng để giả dạng làm thái tử phi. Anh phát hiện ra rằng người đó chính là phu nhân Seo, nên đã đưa binh lính tới đó để lục soát mọi ngóc ngách trong nhà. Jun Suk thấy kỳ lạ khi những người phụ nữ ở đây lại không có bất kỳ món trang sức nào cả. Cuối cùng anh cũng phát hiện ra một ngăn kéo trong tủ thuốc giấu toàn đồ trang sức. Lúc này phu nhân Seo xuất hiện và cố gắng mua chuộc anh bằng một tấm ngọc bội đắt tiền dành cho He Yang. Trong khi đó, nhà vua bận rộn với việc điều tra, nhưng dường như anh không thể ngừng suy nghĩ đến Giang vào bữa tối. Anh cho lui toàn bộ cung nữ, ngoại trừ Giang, và yêu cầu cô nếm thử thức ăn của mình. Vậy nên cô đành miễn cưỡng ăn với khuôn mặt chán chường. Anh tiếp tục cố gắng nói chuyện với cô, nhưng đối phương đã bắt anh im lặng để đi vào giấc ngủ. Liên tục nhìn trộm và mỉm cười khi thấy cô ngủ gà ngủ gật, cô ngã xuống trong vòng tay nhà vua. Li Hoen suy nghĩ về những lời nói của cô và nhận ra rằng cô đã có tình cảm với anh từ trước. Vào buổi sáng, nhà vua thức dậy và thấy Giang vẫn đang ngủ bên cạnh mình. Anh không thể không mỉm cười và ra ngoài, lệnh cho mọi người phải im lặng. Quảng trưởng Se Giang nhìn thấy hào quang của nhà vua và nghĩ rằng anh đã ngủ chung với Giang. Đến cả đại nhân Seorok cũng bị lóa mắt trước vẻ đẹp của anh. Ông không hiểu chuyện gì đã xảy ra, khiến anh lại hạnh phúc như vậy. Li Hoen ngượng ngùng thừa nhận rằng mình đang yêu thế, nhưng anh gặp phải vấn đề khi không biết phải làm sao để tỏ tình. Giang vẫn nghĩ anh không thật lòng và điều đó làm anh vô cùng tổn thương. Seorok, vị quân sư giỏi nhất đất nước, cam kết sẽ giúp anh và đưa ra một kế hoạch cẩn thận để có thể giúp nhà vua tán đổ Giang. Khi này cô tỉnh dậy và bị sốc vì nhà vua đã để cô ngủ trên giường của mình. Rời khỏi hoàng điện và thấy Sin Won đang đợi sẵn. Anh đưa cho cô điểm tâm và hỏi rằng liệu cô có muốn rời khỏi cung điện ngay bây giờ hay không. Anh đề nghị sẽ bảo vệ cô khỏi những kẻ ám sát, điều này làm cô suy nghĩ. Sau đó cô đã đến gặp và nói quyết định của mình với Thái hậu. Mặt khác, Chun Suk cùng binh lính đã tìm thấy và giải thoát cho những cô gái bị bắt cóc khác. Kẻ xiên thái tử phi Sang Du chạy đến gặp binh bộ thượng thư và nhờ ông giúp đỡ tổ chức của mình. Nhưng ông ta nói rằng bây giờ mình không còn có thẩm quyền điều tra nữa. Trong khi đi dạo thượng cung, vừa nói với Giang rằng nhà vua hạnh phúc như thế nào và tự hỏi tại sao trước đây anh lại cứ ủ rũ mãi.
Anh gọi So Giang đến và bảo cô đi cùng mình đến cung điện nơi anh định tỏ tình với cô ở đó. Cố gắng từ chối nhưng anh cứ viện cớ này cớ nọ cho đến khi cô phải bỏ cuộc và đồng ý. Lee Hoen thấy rằng cô dường như đang ép bản thân mình phải đi và cảm thấy lo lắng. Tại một diễn biến khác, họa sĩ Dung đang buồn chán và không biết làm cách nào có thể tiến triển tình cảm với He Yang. Anh không muốn từ bỏ nhưng chỉ biết ủ rũ và tìm đến rượu giải sầu. Trong khi đó, phu nhân Seo tức giận với Shin Won và muốn binh bộ thượng thư trừ khử anh. Khi từ chối yêu cầu đó, bà chế nhạo ông bằng cách kể lại những thất bại gần đây. Bà biết rằng nhà vua cùng Shin Won sắp hành cung nên sẽ tận dụng cơ hội này để lên kế hoạch xiên Lee Hoen. Trong cung điện, Seo Rock liên tục gợi ý những cách tỏ tình, nhưng nhà vua vẫn đắn đo suy nghĩ và cảm thấy không chắc chắn cho lắm. Đúng lúc đó, trưởng quản xe Giang mang danh sách các cung nữ xuất cung đến. Anh sửng sốt khi thấy So Yang cũng có tên bên trong, vội vàng xông vào phòng của cô và nhìn thấy cô đang thu dọn đồ đạc. Lee Hoen hỏi tại sao cô lại muốn rời đi, nhưng lại không nhận được câu trả lời nào từ cô cả. Anh cảm thấy thất vọng và vẫn muốn cô cho mình thêm một chút thời gian nữa. Trên hành trình đến cung điện, anh cứ nghĩ về việc So Giang sẽ rời đi và đến cánh đồng hoa, nơi anh từng chơi khi còn nhỏ. Đó cũng chính là nơi mà anh muốn tỏ tình với cô. Giống như một đứa trẻ dễ thương, anh bắt đầu nhặt cỏ dại. Lúc này Seo Rock mang đến rất nhiều hoa và không nản lòng. Ông bảo anh hãy nói cho So Giang biết cảm xúc thực sự của mình. Ông cho rằng không phải điện hạ là lý do khiến cô muốn rời đi. Điều này giúp anh dần lạc quan trở lại. Lee Hoen bảo mọi người trồng tất cả những bông hoa mới và đi tìm So Giang. Khi này cô cùng Shin Won đi dạo và nói rằng cô muốn rời khỏi cung điện vì cảm thấy mình không phù hợp. Anh cho cô biết rằng ngay cả anh cũng sẽ từ chức và rời đi. Sau chuyến đi này, cô xin lỗi anh vì đã vất vả suốt thời gian qua, khiến Shin Won mỉm cười. Khi nhà vua xuất hiện, Shin Won rời đi để lại không gian cho cả hai. Cô cho nhà vua biết rằng Shin Won sẽ từ chức khiến anh vô cùng ngạc nhiên. Lee Hoen hỏi lý do cô rời đi là vì anh hay vì Shin Won. Cô đã khóc và thú nhận rằng thật khó khi chỉ mỗi mình cô thật lòng như thế sẽ rất mệt mỏi. Anh cũng rơi lệ và quyết định chọn thời điểm đó để thú nhận tình cảm của mình. Họ hôn nhau và So Giang cực kỳ hạnh phúc. Anh đưa cô đến cánh đồng hoa và kể cho cô nghe về kế hoạch tỏ tình. Ban đầu So Giang cực kỳ cảm động trước tấm lòng của nhà vua. Họ ôm nhau cùng nhìn ngắm pháo hoa, cả hai lúng túng trong phòng ngủ. Và nhà vua bảo cô cứ nằm bên cạnh mình. So Giang hỏi anh yêu cô từ khi nào. Lee Hoen trả lời đã phải lòng cô khi được ngắm rõ lúc cô ngủ gà ngủ gật. Nghe thấy vậy, cô cũng thú nhận rằng mình cũng đã yêu anh từ lúc đó. Mặt khác, Shin Won nói lời tạm biệt với Jun Suk. Khi anh hỏi về cuộc điều tra tại nhà phu nhân Seo, Jun Suk đã nói dối và bảo rằng không tìm thấy bằng chứng nào cả. Khi đi dạo, anh lấy chiếc nhẫn mà mình muốn tặng cho So Giang. Nhưng lúc này Jun Suk trở nên cực kỳ bi quan khi nói về cái chết. Đúng lúc đó, ai đó đã bắn kim tẩm độc vào một trong hai người họ. Trong một đoạn hồi tưởng ban đầu, Jun Suk đã từ chối lời đề nghị của phu nhân Seo, nhưng sau đó bà đã mang He Yang ra để đe dọa và bắt anh lựa chọn giữa cô với Shin Won. Thì ra người bị bắn lại là Jun Suk. Khi sắp chết, anh cảm ơn Shin Won vì đã luôn đối xử với anh như là một người trong gia đình. Anh hối hận vì đã không kịp tặng ngọc bội cho He Yang, yêu cầu Shin Won nhanh chóng đến cứu điện hạ vì nhà vua đang gặp nguy hiểm. Nhưng trước khi Shin Won có thể đến cảnh báo nhà vua, anh đã bị bắn tên độc vào tay. Tiếng kêu của anh khiến Lee Hoen phải ra ngoài để điều tra. Shin Won xin lỗi với tư cách là một người bạn và nói rằng mình sẽ không thể bảo vệ cho nhà vua được nữa. May sao vết thương không chí mạng nên anh vẫn còn sống, nhưng Jun Suk thì đã ra đi mãi mãi. Anh đến thăm quán trà và đưa miếng ngọc bội của Jun Suk cho He Yang. Cô đã khóc rất nhiều sau khi biết tin. Sau đó anh để lại chiếc nhẫn mà mình đã mua cho So Giang và rời khỏi cung điện. Tình cờ gặp cô và khi nhìn thấy cô khóc, anh yêu cầu cô đừng làm bạn với mình nữa, điều đó rất nguy hiểm với cô. Cố gắng ngăn anh lại và sửng sốt khi thấy rằng cánh tay bị thương của anh đã chuyển sang màu đen. Nhà vua lúc này cũng xuất hiện nhưng vẫn không thể ngăn Shin Won lại. Khi anh rời đi, nhà vua đứng tại nơi mà cả hai đã cùng nhau luyện tập và nhớ đến Shin Won. Cùng lúc đó, đại quan Seo Rock đến gặp trưởng quản xe Giang và hỏi liệu ông có biết chuyện thượng cung Gon cũng sẽ rời đi, khiến ông vô cùng sửng sốt. Khi này So Giang nghĩ đến cuộc chia tay với Shin Won và lo lắng cho anh về cánh tay bị nhiễm độc. Lee Hoen bước vào phòng của cô và nói rằng mình cũng đang rất nhớ đến Shin Won, giống cô, người mà cả hai đều quý trọng. Anh muốn cô nếu có khó khăn thì cứ dựa dẫm vào anh, vì giờ đây hai người đã trở thành một đôi. Lúc này trưởng quản xe Giang kéo thượng cung sang một bên và hỏi tại sao bà lại rời đi mà không cho ông biết. Bà hy vọng sẽ tìm được người chồng và đứa con trai đã mất tích của mình, nếu không bà sẽ rất hối hận. Ông cầu xin bà hãy ở lại, nhưng cuối cùng vẫn bị bà từ chối. Tại quán trà, Wang Y cố gắng an ủi He Yang, nhưng cô tức giận vì ông đã không nói cho mình biết chuyện Jun Suk đoản mệnh. Ông cho rằng không ai có thể đoán trước được số mệnh và bảo cô hãy cứ tiếp tục tiến lên phía trước, dù điều gì xảy ra đi chăng nữa. So Giang năn nỉ nhà vua về cung điện của mình, trong khi anh nằng nặc đòi ở lại phòng của cô. Cô nói rằng hôm nay cô không muốn làm việc. Anh bảo rằng hôm nay mình sẽ thử ru ngủ cho cô như những gì mà cô đã làm cho anh. Cô cảnh báo anh đừng làm bất kỳ điều gì xấu hổ ở đây vì cô ở cùng với thượng cung Won. Điều này khiến anh ngạc nhiên và nói rằng cô đừng có những suy nghĩ linh tinh như vậy nữa. Đang hạnh phúc khi được ở bên cô thế nhưng anh lại phải rời đi. Khi thượng quan Seo Rock báo tin về những thuộc hạ mà anh phái đi làm nhiệm vụ bí ẩn cho Seo Hyung và Ji Hoan đã trở về, cả nhà vua lẫn phu nhân Seo đều sốt ruột tìm kiếm Shin Won nhưng vẫn không có kết quả. Người của nhà vua đã đi hết mọi nơi nhưng vẫn không có chút tung tích nào từ anh. Lee Hoen ra lệnh tiếp tục tìm kiếm và muốn Shin Won được bảo vệ an toàn.
Trong khi đó, phu nhân Seo tức giận khi anh vẫn còn sống và ra lệnh bằng mọi giá phải xiên được anh. Bà biết rằng binh bộ thượng thư giờ không thể buôn bán phụ nữ được nữa. Sau khi nhà vua đã ra quân tìm kiếm những cô gái mất tích, nhưng ông lại cho rằng giờ đây lệnh cấm hôn không còn cần thiết nữa và sẽ thúc tiến kế hoạch đưa Hyun Hee trở thành hoàng hậu. Người của ông gây áp lực với nhà vua trên triều khiến anh vô cùng lo lắng cho So Giang và không muốn bất kỳ ai khác ngoài cô là bạn đời của mình. Seo-rock hiến cho nhà vua một kế rằng để cho So Giang mang thai thì cô sẽ có tư cách trở thành hoàng hậu. Điều này khiến nhà vua ngại ngùng và nghĩ rằng mọi thứ đang diễn ra quá nhanh. Tối đó anh rủ cô đi hẹn hò để được bên nhau nhiều hơn, thế nhưng trong đầu cô lại có những ý tưởng khác. Cô cho rằng đây là một cơ hội tốt để kiếm tiền. Anh nghĩ rằng mình đã rất giàu có, nhưng cô muốn anh biết niềm vui của việc kiếm tiền thích thú như thế nào. Họ dựng một quầy bán đồ trang trí ở chợ và nhà vua rất ấn tượng với những gì mà So Giang đã thể hiện, buôn bán cực kỳ đắt khách. Thế nên anh cũng cố gắng phụ một tay và nhanh chóng cảm thấy thất vọng khi nó trông không đẹp mắt chút nào cả. Tuy nhiên cô đã giữ nó cho riêng mình khiến anh cực kỳ hạnh phúc. Sau khi đóng quầy hàng, họ cùng đi mua sắm và hoàn thành bức chân dung của cả hai. So Giang treo nút thắt kết duyên của hai người trên cầu tình yêu thì đúng lúc đó những người lính ngăn cản họ. Vì điều đó là bất hợp pháp, họ hạnh phúc cầm tay nhau bỏ chạy vào. Đêm đó khi cô giúp anh cởi áo để đi ngủ, anh cảm thấy kích thích bởi sự gần gũi giữa hai người. Điều này khiến anh thậm chí tự cởi đồ của mình, nhưng khi chuẩn bị hôn So Giang, cô hỏi rằng liệu mình sẽ trở thành phi tần phải không? Điều này làm cô nhớ cuộc gặp của mình với Thái hậu, người đã nói với So Giang rằng cô sẽ không bao giờ có thể trở thành trung điện. Bà bắt cô phải hứa rằng sẽ không là trở ngại trong buổi lễ tuyển trung điện sắp tới. Tuy nhiên nhà vua nói với cô rằng anh sẽ biến cô thành hoàng hậu bằng mọi giá. Cô ngăn anh lại và nói với anh rằng cô chỉ là một kẻ lang bạt, thế nên cô không thể nào trở thành người trong hoàng thất được. Anh cố gắng thuyết phục cô nhưng cô đã ngăn anh lại và cần thêm thời gian để suy nghĩ. Tại quán trà, họa sĩ Dung gặp He Yang để đưa cho cô một cuốn tiểu thuyết mà anh vừa sáng tác kể về cuộc đời mình. Một người chưa từng yêu ai cho đến khi gặp một cô gái như cô. Anh nhận ra mình không thể sống thiếu cô, thế nhưng một người bạn cũng như là tình địch của anh. Jun Suk đã rời khỏi thế giới, bất lực nhìn mọi chuyện xảy ra. Anh nhận ra rằng mình không thể kìm nén cảm xúc và có thể bỏ lỡ người con gái đó mãi mãi. Vì vậy anh quyết định tỏ tình và muốn lấy cô làm vợ. Sau khi lệnh cấm hôn kết thúc, trong khi đó So Giang rơm rớm nước mắt khi phải chia tay thượng cung. Cô rất buồn khi những người thân yêu của mình lần lượt ra đi, thì mình còn có thể dựa vào ai ở trong cung này nữa. Bà mong cô hãy tin tưởng vào nhà vua và sức mạnh của tình yêu giữa hai người. Trưởng quản xe Giang buồn bã chỉ biết ngắm nhìn bà Tư đằng xa, trong khi đích thân nhà vua nói lời tạm biệt và chúc bà thượng lộ bình an. Mặt khác, Seo Hyuk và Ji Hoan về đến hoàng cung để thông báo về Shin Won, người đã được tìm thấy, và nói với họ bảo nhà vua đừng đi tìm mình nữa. Tuy nhiên họa sĩ Dung với sự giúp đỡ của Wang Yi đã đến tìm anh và cùng nhau tâm sự. Anh nói với Shin Won biết chuyện He Yang đã từ chối lời cầu hôn của anh vì cô vẫn chưa rõ cảm xúc của mình. Anh hỏi rằng liệu mình có thể quên đi ký ức đó được không? Và Shin Won nói rằng chuyện đó giống như cánh tay trái bị thương vậy, nó dính chặt trên cơ thể nhưng không thể cử động theo ý mình. Cơ hội rất mong manh để hồi phục nhưng vẫn còn có hy vọng. Tại cung điện, Seo-rock tạo ra tổ ấm tình yêu cho nhà vua khiến Lee Hoen rất sốc. Ông biết rằng So Giang đã lang bạt khắp nơi nên rất có thể thích đi cắm trại, và đây là cơ hội tốt để cả hai đến với nhau. Tối hôm đó nhà vua suy nghĩ đắn đo, cuối cùng anh chỉ đặt một bó hoa lại trước cửa phòng So Giang. Lúc nửa đêm mà không dám thực hiện ý tưởng của Seo-rock, cô phấn khởi chạy đến bên nhà vua và thơm anh. Điều này làm anh sửng sốt khi cô dám công khai thể hiện tình cảm của mình. Trong khi đó, thượng cung đến ngôi làng bí mật trên núi với tư cách là người đại diện cho buổi hẹn hò mà nhà vua tổ chức. Tuy nhiên bà không để lũ cướp gặp các cô gái trong bộ dạng đó và sẽ chăm chút lại ngoại hình cho họ. Đổi lại bà muốn họ đi tìm người chồng đã mất tích Hwang Jong-sik của mình. Mặt khác, Shin Won về nhà và bố mẹ anh rất xúc động khi đứa con duy nhất đã quay trở lại. Anh vào nhà kho tìm đồ đạc của mình nhưng bất ngờ cuốn sách của So Giang rơi ra khiến anh đỏ mặt. Anh nhìn thấy một chiếc hộp bí ẩn còn sót lại trong số đồ đạc của mình. Với bức thư bên trong có một bức tranh của So Giang và anh bị sốc khi thấy tên của Hyun Seo để trên nó. Khi này cô cũng nhìn thấy cuốn sách của nhà vua trong cung điện. Và đến đêm anh gọi cô đến tổ ấm tình yêu để cùng nhau hẹn hò. Cô rất phấn khích, vào trong và họ cùng nhau bắt đầu uống rượu, nhớ lại những kỷ niệm đẹp trước khi họ bắt đầu yêu nhau và cuối cùng cô hôn anh. Khi biết mọi chuyện ở đây đều được giữ bí mật và điều gì đến cũng phải đến. Khi này Shin Won đến quán trà và đau lòng vì So Giang biết anh là ai, nhưng lại không nói cho anh biết, vào bên trong và thấy rằng Wang Yi đang bị ốm. Khi được thầy thuốc chữa trị, anh biết rằng ông đã già yếu và không còn nhiều thời gian nữa. He Yang nói với Shin Won rằng họ cần thông báo việc này cho So Giang. Và khi cô biết chuyện, cô hoang mang và cảm thấy rất buồn. Lee Hoen đến bên cạnh và nghĩ rằng cô lo lắng về chuyện tương lai. Anh nói với cô về kế hoạch đưa cô vào một gia đình quý tộc để sau đó cô có thể trở thành hoàng hậu. Nhưng lúc này cô chỉ nghĩ đến chuyện trở về nhà để thăm Wang Yi và xin anh cho phép. Sáng hôm sau, Shin Won vẫn không thể tin rằng So Giang chính là hôn thê của mình và đến nhà cũ của cô. Anh chất vấn phu nhân Seo về Hyun Seo và đưa ra bức tranh của So Giang nhưng bị bà đe dọa rằng cô không hề có sức mạnh tâm linh nào cả và sẽ bị buộc tội tạo phản nếu nhà vua phát hiện ra chuyện đó. Điều này khiến Shin Won chỉ biết buồn bã và bỏ đi mà không thể làm gì được. Lúc này nhà vua lệnh cho Seo Hyuk và Ji Hoan hộ tống So Giang về nhà và cô hứa sẽ sớm quay trở lại. Đến quán trà, Wang Yi tỉnh dậy và gọi So Giang là trung điện nương nương.
He Yang giải thích với cô rằng ông đã bắt đầu nói linh tinh từ vài ngày trước và biết Shin Won đã quay trở về. Cô chăm sóc cho Wang Yi và viết một lá thư thông báo với nhà vua rằng cô sẽ mất nhiều thời gian hơn dự kiến để có thể quay trở lại. Điều này làm anh rất nhớ cô và không thể nào ngủ ngon được. Cùng lúc đó Shin Won cuối cùng cũng đến gặp So Giang. Cô rất buồn khi nhìn thấy cánh tay của anh và cho anh biết chuyện mình đã trở thành nữ nhân của Lee Hoen. Cô không muốn phong tước hiệu vì nghĩ mình không thích hợp vào hậu cung. Anh hỏi lý do tại sao lại phải giấu chuyện mình là Hyun Seo. Trong khi anh đã tìm kiếm cô suốt 7 năm qua, cô muốn quên đi mọi chuyện trong quá khứ. Nếu không sẽ thấy mình vô cùng oan ức và mệt mỏi. Anh đã biết tất cả những chuyện về thái tử phi quá cố đều là bịa đặt. Ngay sau đó nhà vua xuất hiện vì muốn đến thăm cô. Anh bị tổn thương khi biết mọi chuyện đều là dối trá và nói rằng từ giờ cô sẽ không bao giờ được phép quay trở lại cung nữa. Phu nhân Seo đến gặp và nói với thái hậu về việc So Giang là một kẻ lừa đảo. Ngay lập tức bà chạy đến và nói với cháu trai của mình về chuyện của So Giang. Anh không tin vào chuyện đó. Tuy nhiên bà bảo với anh rằng nếu So Giang không trở lại cung điện thì bà sẽ tha tội lừa dối, khiến Lee Hoen rất đau khổ. Anh đến quán trà và vô tình nghe được Shin Won gọi So Giang là Hyun Seo. Phát hiện tất cả mọi chuyện đều là dối trá, anh sửng sốt và ra lệnh cho cô từ bây giờ không được trở về cung nữa, khiến cô rơi lệ. Thế nhưng anh vẫn bí mật bảo Seo Hyuk và Ji Hoan bảo vệ cho cô. Về đến cung điện, anh vô cùng thất vọng vì những gì đã xảy ra. Lúc này So Giang và Shingo suy nghĩ và tự hỏi rằng mình đã sai từ đâu, mà giờ đây tất cả đều cảm thấy đau khổ. Anh cố gắng an ủi cô nhưng điều đó càng làm cô cảm thấy có lỗi với anh nhiều hơn. Tối đó họa sĩ Dung cố gắng sáng tác một cuốn truyện cả đêm với vô vàn khó khăn. Cuối cùng anh cũng hoàn thành và đặt tên tác phẩm của mình là Chuyện tình trạng độc thân. Hai kẻ ngốc rất ấn tượng và quyết định xuất bản nó, nhưng Dung lại trông rất ủ rũ. Tối hôm đó cả hai đi giới thiệu sách tại quán rượu cho những chàng trai độc thân. Mọi người thi nhau mua nó về đọc, kể cả các nhà sư đến các cô gái đều mê mệt và muốn nhanh chóng tác giả ra phần mới. Trong khi đó binh bộ thượng thư và phu nhân Seo thảo luận xem phải làm gì với So Giang. Họ sẽ tiếp tục âm mưu xiên hại nữ nhân bên cạnh nhà vua. Lúc này So Giang cố gắng chăm sóc Wang Yi. Ông bảo cô hãy nhanh chóng đến một ngọn núi hoặc nơi nào đó gần nước. Khi đang suy nghĩ không hiểu chuyện gì thì bất ngờ những kẻ ám sát của phu nhân Seo tấn công cô. Seo Hyuk và Ji Hoan đã ngăn chặn chúng lại để giúp cô bỏ chạy, thế nhưng cô vẫn bị lũ sát thủ bám theo. Chúng ép cô đến sát vách đá nơi trước kia cô cũng đã suýt mất mạng. Shin Won nhìn thấy cô bị bọn chúng vây quanh và vội vã chạy đến, nhưng So Giang đã rơi khỏi vách đá và đắm mình trong dòng sông phía dưới. Anh ngay lập tức nhảy theo và cố gắng kéo cô lên, nhưng anh hoàn toàn bất lực vì cánh tay bị thương và phải để mặc cho số phận. Lúc này Seo Hyuk và Ji Hoan đã đuổi được lũ sát thủ đi, nhưng họ không thể tìm ra Shin Won hay So Giang ở đâu cả. Họ về báo cáo cho nhà vua khiến anh rất đau lòng khi cùng một lúc mất đi hai người mà anh yêu quý nhất. Khi này Shin Won tỉnh dậy và nhìn thấy đại giám Sung, một quý tộc và con gái của ông Hoa Ưn, người đang chăm sóc cho So Giang. Ông đã tìm được hai người khi đang đi câu cá và mang họ về nhà. Shin U rất ngạc nhiên khi thấy cánh tay của mình hoạt động trở lại. Thái y nói với anh rằng nó rất khó chữa lành, trừ khi anh gặp cú sốc lớn thì dây thần kinh tê liệt ở tay mới có thể hồi phục. Anh chăm sóc cho So Giang và sau một thời gian cô tỉnh lại. Cô rất vui khi thấy cánh tay của Shin Won đã bình phục. Tại cung điện thượng quan, Seo Rok lo lắng cho sức khỏe nhà vua khi âm mưu của binh bộ thượng thư đã thành công. Thế nhưng giờ đây anh đã hiểu tại sao So Giang lại làm mọi thứ, kể cả lừa dối để anh có thể vượt qua nỗi đau và từ bỏ thái tử phi sau 7 năm đau khổ. Mỗi việc cô làm cho anh đều tình cảm, cũng vì điều đó mà anh đã yêu con người của cô. Đúng lúc này trưởng quản xe Giang mang đến một lá thư khiến nhà vua vô cùng ngạc nhiên. Mặt khác, Hoa Yun đến bên So Giang và nói với cô rằng mọi người đều nghĩ cô đã chết. Vì sự an toàn, Hoa Jun bảo cả hai hãy ở lại trong nhà của mình. So Giang rất biết ơn nhưng lại không muốn gây ra phiền phức cho họ. Tuy nhiên Hoa Jun nói rằng trước đây điều tương tự cũng đã xảy ra với cô và thuyết phục So Giang hãy ở lại. Tại nhà của họa sĩ Dung, độc giả kéo đến hóng chờ tập 2. Hai tên ngốc đã phát nó miễn phí. Họ nhớ đến Chun Suk và việc anh ấy chưa thể thổ lộ tình cảm của mình cho Hoa Yun. Vì vậy Dung quyết định làm tập 2 dành cho anh ấy. Họ cũng hy vọng mọi người hãy cùng nhau truyền đạt mong muốn để nhà vua nhanh chóng dỡ bỏ lệnh cấm hôn, để cho tất cả sớm có được hạnh phúc của riêng mình. Họ thành lập mẫu tuyết hội để phản đối lệnh cấm và được hưởng ứng nhiệt tình. Ngay cả các học giả cũng yêu cầu dỡ bỏ lệnh cấm, mỗi ngày khiến nhà vua nhận được một xe tàu trương. Tuy nhiên nhà vua đang chìm đắm trong men rượu. Đại quang Seo Rok đến khuyên anh đừng hành động tồi tệ nữa mà hãy diễn sâu hơn chút đi. Ông biến hóa vô cùng bết bát cho anh. Khi nhìn thấy cháu trai của mình, Thái hậu vô cùng lo lắng, trong khi binh bộ thượng thư rất vui mừng vì đã hoàn thành được mục đích. Ông ta tiếp tục thực hiện kế hoạch của mình. Điều quan trọng nhất là nhà vua không được tỉnh táo. Tại thời điểm này Thái hậu sốt ruột hỏi Seo Rok, tại sao nhà vua lại đau lòng như thế? Ông cho bà biết rằng cô đã bị sát hại khi vừa bị đuổi ra khỏi cung. Điều này làm Thái hậu suy nghĩ, bà hoang mang và tự hỏi rằng liệu phu nhân Seo có đứng sau mọi chuyện hay không. Seo Rok nhìn thấy biểu hiện của Thái hậu và nói cho nhà vua biết. Anh biết rằng có người đã lợi dụng Thái hậu đuổi So Giang ra khỏi cung. Anh sẽ điều tra xem ai là kẻ muốn kiểm soát buổi lễ tuyển phi sắp tới. Trong khi đó, binh bộ thượng thư lệnh cho Sang Du hãy giải tán hoạt động bắt cóc để họ không bị nghi ngờ. Sang Du lo lắng cho tính mạng của mình nhưng do nói rằng hắn ta có một vị trí mới khi họ sẽ tiếp quản cung điện. Lúc này Shin Won nghi ngờ và cố gắng theo dõi phu nhân Seo. Anh phát hiện ra ai đó đã theo dõi mình và hóa ra người đó không ai khác chính là nhà vua. Lá thư mà Lee Hoe nhận được là từ Shin Won để báo tin anh biết chuyện So Giang vẫn bình an vô sự.
Nhà vua rất vui khi thấy Shin-won đã bình phục và yêu cầu anh quay trở lại bên mình. Khi này So Giang nhớ lại khoảng thời gian hạnh phúc của cô với Lee Hoen khiến cô rơi lệ. Hoa Un mang trái cây đến để giúp cô ngừng khóc. So Giang tâm sự rằng cô từng là một kẻ lừa đảo mà không cảm thấy tội lỗi, cho đến khi cô làm tổn thương sâu đậm một người yêu mình rất nhiều. Cô nghĩ rằng mình đáng bị trừng phạt nhưng cô vẫn muốn gặp lại người đó. Hoa Jun nói So Giang không phải là người xấu và an ủi cô. Khi Shin-won đến Hoa Eun rời đi để cả hai có không gian nói chuyện, họ nói về Hoa Eun và cuộc gặp của anh với Lee Hoen. Tuy nhiên anh đã không đồng ý quay trở về cung điện trước lời đề nghị của nhà vua. Shin-won cũng mong cô tiếp tục làm bạn với mình khiến cô rất vui vẻ. Tại quán trà, Hoa Eun chăm sóc Wang Yi và bối rối khi được ông hỏi về những người hay đến đây. Ông hỏi cô liệu cô đã có tình cảm với ai đó chưa và điều này khiến cô nghĩ đến họa sĩ Dung. Ngày hôm sau, Hoa Eun nói với Shin-won và So Giang rằng cô đã được tuyển vào buổi lễ chọn trung điện sắp tới, nhưng cô không tự tin vì cô có một vết sẹo khi suýt bị bắt cóc trước đây. Cô cũng nói với họ về Hyun Hee, người đang được gọi là Hyun Seo, ứng cử viên sáng giá cho vị trí trung điện. Shin-won nghi ngờ rằng phu nhân Seo đang bắt cóc tất cả những ai là mối đe dọa đối với Hyun Hee. So Giang cho Hoa Eun biết chuyện chính mình mới là Hyun Seo thật và cô sẽ không chạy trốn thêm bất kỳ lần nào nữa. Buổi lễ trung điện được bắt đầu vào những thiếu nữ đã được tuyển chọn đến Hanyang, bao gồm cả Hyun Hee lẫn Hoa Eun. Người cuối cùng cũng đã tháo tấm che của mình với vết sẹo trên mặt. So Giang xuất hiện với tư cách là người giúp việc của cô khiến Hyun Hee bị sửng sốt. Thái hậu rất hào hứng trong quá trình chọn lựa nhưng bà lại không thích vết sẹo của Hoa Eun và khiển trách cô vì đã tham gia buổi lễ. Hyun Hee đổ lỗi cho Hoa Eun là không đủ tiêu chuẩn. Tuy nhiên Hoa Eun vẫn cho rằng tất cả là lỗi của những kẻ bắt cóc chứ không phải lỗi của mình. Với câu trả lời đó, Thái hậu cảm thấy thích thú và đánh giá cao Hoa Eun. Ở bên ngoài, một trong những người hầu của phu nhân Seo, họ đang hối lộ những người tổ chức buổi lễ một túi đồ ăn vặt có chứa ngọc bích và đã bị So Giang nhìn thấy. Cô đánh tiếng để không cho họ đạt được mục đích của mình, nhưng khi chấm bài thi đầu tiên về thêu thùa, Thái hậu chọn tranh thêu của Hoa Eun nhưng bảng tên của cô đã bị tráo đổi thành Hyun Seo. Khi Hoa Eun cố gắng nói rằng đã có sự nhầm lẫn thì lại bị ngăn cản. Sau khi có kết quả, nhà vua đi ngang qua các ứng viên nhưng anh lại không để ý thấy So Giang. Cô cực kỳ thất vọng và cho rằng nhà vua đã không còn nhớ đến mình. Tối đó, Hoa Eun nói với So Giang về việc gian lận tranh thêu của Hyun Hee và tất cả mọi người ở đó đều làm ngơ. So Giang nhận ra rằng các cung nữ trong cuộc thi đều bị mua chuộc. Cô muốn vạch trần việc này để giúp đỡ được cô. Shin-won quay trở lại vị trí của mình khiến cả nhà vua lẫn trưởng quản Se Giang đều vui mừng. Trong khi đó, Thái hậu lập danh sách những người đỗ vòng 1, nhưng bà vẫn lo lắng rằng nhà vua có thể sẽ không quan tâm đến trung điện mới. Bà đến gặp nhà vua và cố gắng làm anh vui lên. Tuy nhiên anh vẫn tỏ ra say xỉn và nói với bà rằng tất cả cuộc tuyển chọn đã được sắp đặt. Điều đó khiến bà bị sốc vì bị anh nghi ngờ. Anh bảo rằng những người xung quanh bà đều đã bị mua chuộc. Anh xin phép bà cho mình được tìm ra thủ phạm để trừng phạt bọn chúng. Khi được đồng ý, nhà vua yêu cầu người của Shin-won lục soát tất cả đồ đạc của cung nữ và tìm thấy những chiếc kim ngọc bích. Không ai chịu khai ra kẻ chủ mưu. Khi chuẩn bị hành hình, họ nói rằng tất cả báu vật đó đều do thượng cung Won ban cho. Điều này khiến Shin-won và trưởng quản Se Giang bối rối, vì giờ đây thượng cung Won không có mặt trong cung để có thể đối chứng. Tối đó, Seo Rock đến đón và đưa So Giang trở lại cung điện theo yêu cầu của nhà vua. Cô nghĩ rằng mình sắp bị trừng phạt và sẵn sàng cầu xin sự tha thứ của anh. Thế nhưng thay vào đó, Lee Hoen bước đến gần và ngay lập tức hôn cô. Nhớ lại lúc cô nghĩ rằng điện hạ đã quên mình, hóa ra anh chỉ để ý đến cô trong suốt quá trình tuyển chọn trung điện mà thôi. So Giang rơi nước mắt và xin lỗi vì đã lừa dối nhà vua. Lee Hoen biết rằng trái tim của cô chân thành và tất cả những gì anh muốn chỉ là cô còn sống. Trong khi đó, Shin-won cho Hoa Eun biết chuyện cô đang được chọn là mục tiêu trong vòng tuyển chọn đầu. Anh lập kế hoạch với hai cha con cô để có thể bắt những kẻ bắt cóc, vì sau khi lệnh cấm hôn kết thúc thì chúng sẽ trở thành những người bình thường. Cô bất chấp mọi hiểm nguy đến mức tự đưa mình ra làm mồi nhử và tin tưởng rằng Shin-won sẽ cứu được mình. Anh bối rối với lời đề nghị này nhưng cuối cùng cũng đã đồng ý. Vào đêm đó, khi cha cô cùng tất cả người hầu đi săn, Sang-ju đã lẻn vào nhà Hoa Eun để bắt cô đi. Nhưng khi tiến vào trong cứ địa của mình, hắn bất ngờ khi Shin-won đã cải trang thành Hoa Eun. Đây là một cái bẫy giăng ra để bắt lũ bắt cóc. Đúng lúc đó, người của anh đã xông vào và dễ dàng hạ gục bọn chúng. Ngày hôm sau, Hyun Hee vui vẻ nghĩ rằng mình sẽ được sắc phong làm trung điện. Cô thắc mắc với mẹ về tin tức của Hoa Eun. Bà vẫn nghĩ rằng tất cả mọi chuyện vẫn ổn thỏa và nói rằng mình vẫn còn có kế hoạch dự phòng. Lúc này, Hoa Eun và So Giang cùng nhau đi đến vòng tuyển chọn thứ hai. Hyun Hee thắc mắc tại sao cả hai lại đi lối riêng như thế. Hoa Eun cho cô ta biết rằng mình đã bị tấn công tối qua nên được ở lại trong cung để được bảo vệ. Hai bên có một màn tranh luận khiến Hyun Hee tức tối. Trước khi vào bên trong, khi nhìn vào vũ khí vừa thu được, Shin-won nghĩ rằng Sang-ju là thích khách cố xiên chớt So Giang. Anh đã giao chúng cho Seo Rock, yêu cầu ông mang cho mình bức tranh vẽ kẻ đã tự nhận mình xiên thái tử phi quá cố. Người đó không ai khác chính là Sang-ju. Hắn đang muốn người của binh bộ thượng thư thả mình ra để đi gặp ông ta, nhưng chỉ nhận được những lời giễu cợt. Sang-ju cảnh cáo và muốn tên thuộc hạ báo ngay với đại giám rằng mình có điều muốn nói trước khi quá muộn. Trong vòng tuyển chọn thứ hai, Thái hậu đưa trà cho các ứng viên. So Giang nhận ra rằng phần của họ khác với của người khác. Cô cảnh báo Hoa Eun không được uống, và ngay sau đó một cô gái khác đã bị dị ứng nên lập tức bị đưa ra ngoài. Hoa Eun giả vờ rằng phần của cô đã được thay thế bằng phần của Hyun Hee, khiến cô ta bắt đầu sợ hãi.
Cô nói với Thái hậu rằng trong trà đã có độc và dám chứng minh cho bà. Thấy khiến Thái hậu suy nghĩ cô cho rằng họ đã biết về chất độc trong trà từ trước, làm bà bắt đầu cảm thấy nghi ngờ về phu nhân Seo. Khi này Xin Won nói cho nhà vua về việc Kang Du là kẻ đã xiên thái tử phi 7 năm trước, gây ra các vụ thảm sát khác khiến anh vô cùng tức giận. Anh gặp binh bộ thượng thư Do và yêu cầu ông ta tự mình thẩm vấn Sang Du. Tại cuộc tuyển chọn, Thái hậu chọn 3 cái tên đứng đầu và Huyên Hy được điểm số cao nhất, còn Hoa Yun vẫn chưa có tên trong bảng xếp hạng. Thế nhưng bà cũng yêu cầu các ứng cử viên đánh giá lẫn nhau. Điều này làm điểm số thay đổi và Hoa Yun kết thúc ở vị trí đầu tiên. Tuy nhiên một biến cố đã xảy ra khi Thái hậu xác nhận rằng trà đã bị bỏ độc. Bà kiểm tra những người hầu cận xem ai đã làm việc này. So Giang hoảng hốt vì chính cô là người đã kiểm tra lại trà để cảnh báo cho Hoa Yun, khiến tay cô phát ban. Nhưng Thái hậu không tin những lời lẽ của So Giang và bắt giam cô vào ngục. Tối đó Xin Won cho Sang Du ăn bữa ăn cuối cùng và nói rằng những kẻ đầu sỏ sẽ không thể để hắn ta sống sót thêm một giây phút nào nữa. Cùng lúc đó nhà vua được báo tin So Yang bị giam và đi đến thăm cô. Các lính canh cảnh báo anh về việc đi ngược lại ý muốn của Thái hậu, làm anh rất buồn bã. Anh hỏi chuyện gì đã xảy ra và được cô kể lại cuộc gặp gỡ của mình với Thái hậu. Bà đã rất tức giận khi cô đã lừa dối hoàng thất nên sẽ phải bị trừng phạt. Cô cảnh báo cho bà biết về Hyun Hee và cho rằng Thái hậu thực ra cũng biết ai là thủ phạm, nhưng vẫn muốn bao che cho bọn chúng. So Giang sẽ nghe lời của bà ở trong đó và mong bà hãy làm cho cuộc tuyển phi trở lại tính công bằng vốn có. Tuy vậy Lee Hoen rất muốn thả So Giang ra, nhưng cô mong anh hãy tin tưởng mình, vì cô biết rằng Thái hậu sẽ đưa ra quyết định đúng đắn. Khi này binh bộ thượng thư miễn cưỡng đi thẩm vấn Sang Du, người vẫn im lặng không khai ra ai là kẻ chủ mưu. Nhà vua hỏi ông ta phải trừng phạt Sang Du như thế nào khi hắn là kẻ chủ mưu bắt cóc và là kẻ xiên chất thái tử phi. Điều này khiến binh bộ thượng thư Do bối rối, nhưng vẫn phải nói rằng với tội trạng như thế thì hắn ta sẽ bị tru di tam tộc. Thế nhưng cuối cùng Sang Du vẫn nhìn binh bộ thượng thư và nói rằng mình là kẻ chủ mưu đằng sau tất cả. Thậm chí vụ án của thái tử phi 7 năm trước cũng do hắn ta thực hiện. Điều này làm Lee Hoen tức giận và chĩa kiếm vào hắn ta để tìm ra xem ai mới là kẻ cầm đầu. Binh bộ thượng thư cố gắng xoa dịu nhà vua, như Lee Hoen đã nhìn thẳng mặt ông ta và hứa rằng sẽ tìm ra thủ phạm thực sự. Ngày hôm sau Xin Won gặp So Giang và hứa với cô rằng anh sẽ điều tra ra ai là kẻ đã đưa chất độc vào trà. Anh mong cô cố gắng chịu đựng thêm một chút nữa. Ngay lúc đó Thượng cung Won đã quay trở lại. So Giang ôm bà vào lòng và hỏi bà đã tìm thấy gia đình mình hay chưa. Bà xúc động nhớ lại khi tìm thấy gia đình của mình. Người chồng đã tái hôn với em gái của bà và đang nuôi dạy người con trai khôn lớn. So Giang tự hỏi số phận của mình sẽ kết thúc như thế nào. Thượng cung Won hứa rằng bà sẽ giúp cô hạ gục Hyun Hee. Bà làm chứng rằng mình chưa bao giờ để lại bất cứ thứ gì, khiến những cung nữ ở đó cho rằng bà là kẻ nói dối. Tuy nhiên bà để ý thấy một cung nữ trẻ đang khóc và yêu cầu cô nói ra sự thật. Cuối cùng cô ấy thú nhận rằng ai đó đã mua chuộc bọn họ cho cuộc tuyển chọn trung điện lần này. Hoàn thành công việc của mình, bà gặp lại trưởng quản Se Giang. Ông rất hạnh phúc khi được gặp lại Thượng cung Won. Cùng lúc đó So Giang được trả tự do và cô chạy ngay đến tổ ấm tình yêu của hai người họ. Cả hai hạnh phúc sau khoảng thời gian khó khăn. Trong khi binh bộ thượng thư cùng phu nhân Seo tức giận vì Sang Du có thể sẽ phản bội họ, ông ta cũng tiết lộ rằng chính mình là người đã lên kế hoạch cấm hôn 7 năm. Giờ là lúc phong Hyun Hee làm trung điện để họ dễ dàng che đậy tội ác của mình. Tại quán trà, dân làng hỏi Wang Yi xem ai sẽ lọt vào vòng cuối cùng của cuộc tuyển chọn trung điện. Tuy nhiên khi ông đoán rằng Hoa Yun và Hyun Seo sẽ là người được chọn, tất cả đều không tin và cho rằng căn bệnh vừa qua đã lấy mất khả năng tâm linh của ông. Lúc này ông thúc tiến công việc kinh doanh của mình nhờ việc xem tử vi. Sau khi lệnh cấm kết hôn được dỡ bỏ khiến họ vô cùng hào hứng. Hoa Yun lo lắng cho So Giang nếu như buổi lễ tuyển phi thành công, nhưng Wang Yi bảo cô hãy cứ để So Giang thuận theo số phận của mình. Trong khi đó những người tham gia vào mẫu tuyết hội của những kẻ ngốc bao gồm họa sĩ Dung cùng những độc giả của mình, tự hỏi làm thế nào để họ có thể đảm bảo cuộc tuyển chọn thành công và lệnh cấm kết hôn được dỡ bỏ. Họ quyết định kêu gọi tất cả độc giả biểu tình tại cung điện trong vòng chung kết bằng ngòi bút của họa sĩ Dung. Tại nhà giam thuộc hạ của binh bộ thượng thư đi xiên Sang Du và thấy hắn ta đã mất tích. Hắn nói với Do rằng Sang Du có khả năng đã bắt cóc So Giang. Khi này nhà vua lo lắng và được Se Giang báo rằng có một người đã nhìn thấy So Giang. Ngày hôm sau các độc giả cùng nhau xuống đường biểu tình yêu cầu dỡ bỏ lệnh cấm kết hôn. Hoa Yun và Wang Yi tò mò đi xem và phát hiện ra họa sĩ Dung cũng ở trong đó. Phu nhân Seo vui vẻ trước sự náo động này trong khi bà đi gặp Thái hậu cùng với chồng của mình. Thế nhưng bà đã bị chặn lại bên ngoài. Khi Thái hậu trò chuyện riêng với đại giám Seo, Thái hậu ám chỉ rằng bà biết phu nhân Seo đã mua chuộc hội đồng tuyển chọn sau lưng bà. Khi được hỏi về trưởng nữ và người con gái thứ hai, điều này làm ông thấy bối rối và không biết trả lời như thế nào. Lúc này Hoa Yun và Hyun Hee lọt vào vòng chung kết và bài kiểm tra cuối cùng là để họ trả lời một câu hỏi: tại sao họ nên được chọn làm quốc mẫu của đất nước này? Hoa Yun nói rằng cô không có lý do gì để trở thành quốc mẫu và không cảm thấy phiền nếu Hyun Seo trở thành trung điện. Ở bên ngoài cuộc biểu tình ngày càng được hưởng ứng và Thái hậu rất hào hứng cho họ biết kết quả. Nhà vua đến bên cạnh bà và nói rằng mình cũng sẽ tham gia cùng, mặc dù anh không biết ai là người chiến thắng. Hôm nay lệnh cấm hôn sẽ được kết thúc và đó coi như là lời hồi đáp cho mong muốn của bách tính. Thượng quan Seo Rock mời những người biểu tình vào cung điện và nhà vua kể cho họ nghe về những vụ thảm sát kinh hoàng. Đó là lý do tại sao anh không thể dỡ bỏ lệnh cấm khiến tất cả xôn xao. Thái hậu bước đến và thông báo rằng Hyun Seo sẽ trở thành trung điện mới của đất nước, khiến phu nhân Seo cực kỳ hạnh phúc.
Thế nhưng khi Hyun Hee vui sướng và bước lên thì So Giang đột nhiên xuất hiện và cả hai đều tiến lên phía trước mặt Thái hậu. Điều này làm Hyun Hee cùng phu nhân Seo sửng sốt và cố gắng ngăn So Giang lại, khiến tất cả mọi người bên dưới xôn xao. Thái hậu muốn biết ai thực sự mới là Hyun Seo, bà nhớ lại trong vòng kiểm tra cuối cùng, khi Hoa Eun chia sẻ rằng Hyun Seo thực sự xứng đáng nhận được tình yêu của điện hạ, vì cô là người yêu thương và quan tâm nhà vua hơn bất cứ ai. Thái hậu nhận ra rằng Hoa Eun đang nói về So Giang chứ không phải là người trước mặt mình. Tại cung điện, So Giang tiết lộ danh tính đã bị đánh cắp của mình. Hyun Hee cố gắng giải thích và phu nhân Seo nhờ chồng giúp đỡ, nhưng lúc này ông đang bị sốc khi trước đó đã tin vợ nói mình rằng So Giang đã bỏ trốn cùng một nam nô. Ông được Thái hậu cho gọi để xác nhận. Phu nhân Seo cảnh báo ông nên làm điều đúng đắn cho cả gia tộc, chứ đừng vì người con gái đã phản bội và bỏ trốn. Khi ông bước lên, So Giang rơm rớm nước mắt và xin lỗi vì đã chỉ nghĩ cho bản thân mà không thể chăm sóc được cho ông. Tuy Hyun Hee cố gắng thuyết phục cha mình nhưng cuối cùng ông đã quyết định nói ra sự thật. Ông xin lỗi vì không thể bảo vệ được cho cô và xin Thái hậu trừng phạt bản thân mình. So Giang, Hoa Eun và Shin Won bước tới và tố cáo phu nhân Seo đứng đằng sau tất cả mọi chuyện, để có thể kiểm soát được việc tuyển trung điện, kể cả phải bắt cóc các nữ nhân trong đất nước. Ngay lập tức nhà vua ra lệnh bắt giữ phu nhân Seo và binh bộ thượng thư đành phải lần đi khỏi buổi công bố. Khi này nhà vua cầu hôn So Giang và bày tỏ tình yêu của mình với cô ngay trước mặt toàn thể dân chúng. Cô hạnh phúc đồng ý và nhà vua đã ôm cô trước sự ngưỡng mộ của mọi người dân. Anh cũng tuyên bố chấm dứt lệnh cấm hôn và tất cả vui sướng reo hò. Hae Yang nhìn thấy họa sĩ Dung và bước đến gặp anh. Mọi người tạm dừng niềm vui của mình và cùng để ý đến cả hai người họ. Cô lao đến ôm anh và nói rằng giờ đây cô đã biết tình cảm của mình và người cô yêu không ai khác chính là anh. Cô cầu hôn khiến anh bị sốc và hạnh phúc chấp nhận lời tỏ tình của Hoa Eun. Kể từ đó các cặp đôi thi nhau cầu hôn một cách dễ thương. Sau đó Hae Yang cùng họa sĩ Dung cũng kết hôn với nhau và chính tay anh đã vẽ một bức chân dung cho cả hai người họ. Tại phòng của binh bộ thượng thư, ông hứa với người của mình rằng trung điện mới sẽ không còn sống được lâu nữa. Ngay khi đó họ nghe thấy tiếng náo động bên ngoài và nhìn thấy Sang Du đã xiên tất cả lính canh. Hắn tức giận vì binh bộ thượng thư đã cố xiên mình trong ngục và hứa sẽ khai ra tất cả bí mật của họ. Jo ra lệnh cho người của mình xiên Sang Du, nhưng ngay lúc này Shin Won cùng nhà vua xuất hiện. Hóa ra chính Lee Hoen đã để Sang Du trốn thoát, để hắn ta có thể nhìn thấy rõ bộ mặt thật sự của binh bộ thượng thư. Ông định tấn công vào xiên vua nhưng đã bị lực lượng của điện hạ bao vây. Lee Hoen nói rằng ông ta sẽ phải trả giá cho những hành động của mình, nhưng ông ta vẫn quyết chiến và đã bị trúng tên trước khi có thể tiếp cận anh. Đến cuối cùng chính Lee Hoen đã kết liễu ông ta và tuyên bố rằng mình sẽ không để vận mệnh quốc gia rơi vào tay những kẻ phản quốc thêm bất cứ giây phút nào nữa. Khi trở về cung điện thấy So Giang đang đợi mình tại tổ ấm tình yêu của họ, cả hai không thể tin rằng rắc rối của họ đã trải qua trong êm đẹp. Cô hỏi làm thế nào anh lại biết được tên thật của cô. Lee Hoen tiết lộ rằng chính Shin Won là người đã nói cho mình biết sự thật. Anh hỏi cô rằng liệu mình vẫn có thể tiếp tục gọi cô là So Giang được hay không, và cô vẫn thích cái tên đó hơn. Họ ngập tràn trong hạnh phúc và cố gắng tiến đến bên nhau. Đúng lúc đó Thái hậu xuất hiện và đã ngăn họ lại, bà sẽ đưa So Giang đi 40 ngày theo truyền thống. Nghe thế làm Lee Hoen hờn dỗi vì sắp sửa không được gặp người mình yêu nữa. Khi đi cùng Thái hậu, bà xin lỗi vì đã không tin tưởng cô sớm hơn và đã thử tấm lòng của cô. Bà cũng cảm ơn cô đã đưa cháu trai của mình thoát khỏi bóng tối, và giờ đây cô cũng là một phần quan trọng trong hoàng thất. Thế nhưng cô lại phải chuẩn bị học các nghi lễ phép tắc. Thượng cung Won tạm thời nhập cung để phụ trách việc học tập của So Giang. Họ rất vui vẻ nhưng khi bắt đầu việc học, bà cực kỳ nghiêm túc khiến cô rất là nhức cái đầu. Khi này So Giang yêu cầu nghỉ giải lao và được Thượng cung Won nhượng bộ. Trong khi chuẩn bị đồ ăn, trưởng quản xe Giang cố gắng tiếp cận bà. Ông tán tỉnh làm bà rất ngại ngùng, chỉ ra rằng bà không còn là người ở trong cung nữa. Do đó bà có thể kết hôn với ông và điều này khiến bà cảm thấy xấu hổ bỏ chạy. Ông đã đuổi theo cho đến khi bà đồng ý thì thôi. Tối đó Shin Won giải thoát cho Sang Du, nhưng ngay khi này hắn ta bị phục kích bởi đám cướp cung Giang. Trưởng làng Jantan xuất hiện để trả thù cho em gái của mình và những người đã bị Sang Du bắt cóc. Trong khi đó cha của So Giang, đại giám, bị đình chỉ về quê để ăn năn hối cải vì không quản lý gia đình kể từ khi ông liên tục bị phu nhân Seo đầu độc. Còn Hyun Hee sẽ bị bắt làm nô lệ, trong khi phu nhân Seo bị treo lên. So Giang chuẩn bị cho đám cưới của mình và được Hae Yang cùng Wang Yi đến thăm. Cô trêu đùa Wang Yi đã biết mọi thứ ngay từ đầu và có lẽ đó là lý do tại sao ông lại thu nhận cô. Ông vui vẻ bảo cô hãy sống cho thật tốt và cũng khích lệ khi cô nghi ngờ liệu mình có thể trở thành một trung điện tốt hay không, vì trước đây cô đã là một kẻ lừa đảo. Hoa Eun cũng động viên cô sẽ giúp đỡ được người dân và cô thực sự là một trung điện tốt. Khi yêu cầu nhà vua nghỉ thai sản cho tất cả phụ nữ bất kể địa vị, khi nhìn thấy một người hầu mang bầu đã bị ngất xỉu lúc đang làm việc, anh rất ấn tượng và thay đổi luật, vì anh muốn tất cả trẻ em sinh ra đều được cảm nhận tình yêu thương của cha mẹ. Anh cảm thấy lo lắng và trở nên bảo vệ So Giang quá mức khi biết rằng phụ nữ có thể nguy hiểm đến tính mạng lúc sinh con, nên anh từ chối chạm vào người So Giang. Họ cố gắng ngủ riêng khiến cô cảm thấy rất khó chịu. Cuối cùng cô thuyết phục được anh rằng họ sẽ có thể cùng nhau vượt qua mọi hoàn cảnh. Ngày hôm sau So Giang nói sẽ lập văn bia trong mộ của thái tử phi quá cố để mang lại những gì mà cô ấy đã bị tước đoạt do bị buộc tội trong cung. Đại giám An cảm động và cảm ơn cô vì tất cả những gì mà cô đã làm cho con gái mình. Bầu không khí của cung điện trở nên sôi động. Mọi người cho rằng đó đều là do So Giang mang đến. Nhà vua bận rộn xem xét từng tấu trình và đưa ra giải pháp giúp những người dân.
Thế nhưng lúc này cha của Shin Won lại ủ rũ, ông cùng cha của Hwa Eun đến gặp So Giang để nhờ cô giúp đỡ về cuộc hôn nhân của hai người họ. Cô gợi ý rằng nhà vua phê chuẩn giúp những người trượt buổi lễ tuyển trung điện được phép kết hôn với người mình yêu. Hwa Eun vui vẻ và bận rộn giúp cả nhà bắt gà thì vô tình đụng phải Shin Won. Anh thích thú khi nhìn thấy cô đuổi theo những con gà và còn đặt tên cho chúng rất vô tri. Cha anh đã dặn đích thân anh phải trả lại quần áo mà anh đã mượn để bẫy Sang Du và được cô mời vào nhà dùng bữa. Hóa ra chính nhà vua cùng So Giang đã thả những con gà đó ra để Shin Won và Hwa Eun có cơ hội gặp gỡ. Khi này Wang Yi tổ chức tác hợp cho các cung nữ cùng đám cướp của ông Yang. Thế nhưng những người phụ nữ cảm thấy buồn chán. Ông quyết định giúp đỡ họ bằng cách ghép đôi những cặp hợp nhau nhất và buổi hẹn hò diễn ra suôn sẻ. Hoàn thành công việc của mình, Wang Yi rời đi và vô tình bước ngang qua đại quan Seorok. Cả hai nhìn nhau với ánh mắt đầy tình cảm và biết họ dành cho nhau. Trong khi đó, trưởng quản xe Giang trở về nhà. Ông cùng thượng cung Won đã nhận nuôi 3 người con vui vẻ sống trong một ngôi nhà lớn. Mọi nơi khác trong làng mọi người đều đã kết hôn, chỉ duy nhất hai kẻ ngốc vẫn còn độc thân và tìm đến Wang Yi để xin được giúp đỡ. Ông mắng họ vì đã chờ đợi một người phụ nữ từ trên trời rơi xuống mà không cần bất kỳ nỗ lực nào. Ông gợi ý nếu khó quá thì cả hai hãy đến với nhau như ông và Seorok, khiến họ hoảng hốt và bối rối. Nhà vua và So Giang vui vẻ đi dạo qua các con phố và trao nhau nụ hôn nồng thắm. Đến thăm họa sĩ Dung, người đã mời tất cả các cặp đôi để vẽ một bức tranh để lưu lại khoảnh khắc vui vẻ này. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.